Các bạn trai xinh gái đẹp đang nghe chuyện nhớ like video và nhấn theo dõi kênh của mình để nhận thông báo về những video mới nhất nhé. Chương 651, có phiền toái. 2. Đáp án là rõ ràng, không phải nói không có, nhưng mà ít, cực kỳ ít ỏi đến đáng thương. Cho nên khi Dương Lỗi nói như vậy, khiến cho Đoạn Dung làm sao mà không kích động, không cảm động. Dương Lỗi, ta yêu chàng. Không chỉ có là Đoạn Dung, Cổ Tĩnh cũng là như thế. Có một người đàn ông như vậy, yêu một người đàn ông như vậy, thế thì còn có tiếc nuối gì nữa. Cả đời này vậy là đủ rồi. Ngày tiếp theo, tất cả nữ nhân của Dương Lỗi đều đi tới chỗ ở của Dương Lỗi. Trên đỉnh Điêu Linh Phong cũng là rất náo nhiệt. Lúc này cũng không ai ngủ, nguyên nhân không phải bởi vì tất cả nữ nhân của Dương Lỗi đều tới đây, mà là bởi vì một người khác. Người này là sư phụ của Cẩu Tư Nhiên. Cẩu Tư Nhiên mặc dù tu vi không được tốt lắm, nhưng sở dĩ lão có thể không kiêng nể gì tại Huyền Cơ Môn, chính là bởi vì Cẩu Tư Nhiên có sư phụ lợi hại. Sư phụ Long Phi Vũ của Cẩu Tư Nhiên là một thái thượng trưởng lão của Huyền Cơ Môn. Địa vị của lão so với cổ lão cũng không thấp hơn. Hơn nữa quan hệ giao du với mọi người cũng không tồi. Trong tình huống bình thường, Long Phi Vũ đều bế quan, không có câu chuyện quan trọng nào thì cũng sẽ không xuất quan. Cho nên, mấy trăm năm qua, Huyền Cơ Môn đều không hề xuất hiện vị thái thượng trưởng lão Long Phi Vũ này. Mà lần xuất quan này, nguyên nhân chính là bởi vì một tia tinh thần ấn ký của lão bám trên người Cẩu Tư Nhiên bị biến mất. Trải qua nghe ngóng, lão mới biết được, một tia tinh thần ấn ký biến mất này có liên quan đến đệ tử mới nhập môn Dương Lỗi. Đối với Cẩu Tư Nhiên, Long Phi Vũ bình thường cũng sẽ không quản. Chỉ cần hắn không chết, như vậy quan hệ cũng không lớn. Mặc dù Cẩu Tư Nhiên là đệ tử của lão, nhưng mà đối với Cẩu Tư Nhiên, Long Phi Vũ lại cũng không phải rất coi trọng. Hoặc là nói, nếu như không phải bởi vì một lời hứa hẹn đã nói ra thì Long Phi Vũ đã sớm không hề để ý tới Cẩu Tư Nhiên nữa. Đương nhiên xảy ra chuyện lớn như vậy, đúng là khiến cho giới cao cấp Huyền Cơ Môn coi trọng. Dương Lỗi là ai? Có thể nói là đệ tử xuất sắc nhất Huyền Cơ Môn. Mà hiện nay muốn tìm hắn gây phiền toái cũng là một vị thái thượng trưởng lão Long Phi Vũ của Huyền Cơ Môn. Long Phi Vũ làm thái thượng trưởng lão Huyền Cơ Môn nên tu vi tự nhiên không kém, đã bị kẹt ở cảnh giới cửu cực tạo hóa biết bao nhiêu năm. Cả Huyền Cơ Môn cũng không có mấy vị thái thượng trưởng lão, không có mấy người tu vi đạt tới cảnh giới cửu cực tạo hóa. Mà Long Phi Vũ này chính là một trong số đó. Cho nên, địa vị của lão tại Huyền Cơ Môn cũng là siêu nhiên. Hiện nay thái thượng trưởng lão Huyền Cơ Môn muốn tìm đệ tử xuất sắc nhất của Huyền Cơ Môn, đệ tử có hy vọng nhất có khả năng đột phá cảnh giới cửu cực tạo hóa để gây phiền toái. Huyền Cơ Môn tự nhiên không phải là yên tĩnh như vậy. Mà làm sư phụ của Dương Lỗi, Chu Nhiên cùng với Trương Dật quả quyết là sẽ không đứng ngoài cuộc mà nhìn. Trương Dật, mặc dù tu vi thấp hơn so với Long Phi Vũ, nhưng mà chắc chắn cũng là cấp bậc bát quái ngưng thần. Về phần Chu Nhiên, chính là một vị mà tu vi cũng đạt tới cửu cực tạo hóa đỉnh cao, mặc dù đã là sắp hết tuổi thọ. Nhưng một vị cửu cực tạo hóa đỉnh cao cường giả, lại há là dễ dàng đối phó như vậy. Mặt khác, thân phận của Dương Lỗi, tiềm lực của Dương Lỗi là không thể bỏ qua. Hơn nữa Dương Lỗi cùng đám người Cổ Mặc, Cổ Thu Hàng, lại thêm Tiêu Thanh Thạch cũng có quan hệ. Bọn họ sẽ trơ mắt nhìn Long Phi Vũ đối phó Dương Lỗi, thậm chí giết hắn sao? Đương nhiên không có khả năng. Không nói Dương Lỗi kết giao tình cảm cùng bọn họ, Dương Lỗi có tình cảm cùng Cổ Tĩnh, dựa vào tầm quan trọng của Dương Lỗi đối với Huyền Cơ Môn, bọn họ liền hoàn toàn không thể ngồi yên không để ý đến. Cho nên, hiện tại đỉnh Điêu Linh Phong Huyền Cơ Môn có thể nói là náo nhiệt phi phàm. Điêu Linh Phong lúc này đã trở thành tiêu điểm của cả Huyền Cơ Môn. Dương Lỗi tiểu tử, ngươi đi ra cho ta. Lúc này, đám người Dương Lỗi còn không biết rốt cuộc xảy ra chuyện gì. Bởi vì Dương Lỗi và chúng nữ lúc này cũng không ở tại Huyền Cơ Môn, mà là đã đi tới thế giới mộng huyễn. Nhưng mà Dương Lỗi đã trang bị trận pháp đặc biệt ở ngoài khu nhà của mình. Một khi trận pháp đã bị kích động, chính mình là có thể cảm ứng được. Cho nên trong khoảnh khắc Long Phi Vũ làm kích động trận pháp, Dương Lỗi liền cảm giác được. Cho nên Dương Lỗi đi một mình ra khỏi thế giới mộng huyễn, đi tới căn nhà nhỏ thuộc về mình trên đỉnh Điêu Linh Phong. Là ai dám xông vào khu nhà của ta, hơn nữa lại còn phá hủy trận pháp? Chẳng lẽ là có đại sự gì? Cho nên vị sư phụ tiện nghi kia của chính mình mới đưa ra hạ sách này. Dương Lỗi biết, nếu như không phải có chuyện đặc biệt quan trọng, Trương Dật tự nhiên sẽ không phá hư trận pháp chính mình bố trí. Đương nhiên Dương Lỗi tuyệt không lo lắng là có kẻ địch bên ngoài xâm lấn. Dù sao nơi này chính là tông môn bản bộ của Huyền Cơ Môn. Nơi này há là người bình thường có khả năng xông vào được. Mặc dù là có thể xông vào nơi này, vậy thì cũng sẽ không phải là chuyện một ngày hai ngày. Trừ phi có tiên nhân hạ phàm, đương nhiên mặc dù là có tiên nhân hạ phàm, muốn phá bỏ hộ sơn đại trận của Huyền Cơ Môn này, cũng không phải một chuyện dễ dàng. Dương Lỗi vừa xuất hiện trong khu nhà, liền cảm giác được một cổ khí thế lớn lao. Mà lúc này Trương Dật sắc mặt nghiêm chỉnh xanh mét đứng chắn ở trước mặt một nam nhân áo xanh. Nam nhân kia cao to, to lớn khỏe mạnh, mặt mũi bình thường. Nhưng khí thế của lão,
ngay cả Trương Dật đều cảm thấy cố hết sức. Từ đó có thể thấy được, tu vi người này tất nhiên là đạt tới cấp bậc cửu cực tạo hóa. Dương Lỗi cực kỳ kinh ngạc. Đây là người nào, lại xông vào Huyền Cơ Môn, vẫn còn giằng co với sư phụ Trương Dật của mình. Chẳng lẽ Huyền Cơ Môn bị đánh lén? Như vậy là cũng có thể. Nhưng vừa nghĩ, người này rất rõ ràng là đang nhằm vào chính mình mà tới. Người chính mình đắc tội không nhiều lắm, chẳng lẽ người nọ là người của Tu La Điện? Hoặc là... Trong đầu Dương Lỗi lóe lên một tia ánh sáng, lại có thể người nọ là nhân vật thần bí. Dương Lỗi đang lúc muốn lên tiếng, lại thấy cả những người khác của Huyền Cơ Môn. Một vị sư phụ khác của chính mình, Chu Nhiên, còn có Cổ lão bọn họ đều chạy lại đây. Long trưởng lão, không nên xúc động về chuyện của Cẩu trưởng lão. Vẫn còn không biết rõ ràng, ngươi ngàn vạn lần không nên kích động. Cổ Mặc nhìn Long Phi Vũ, từ rất xa đã hô lớn. Lúc này, Long Phi Vũ cũng chú ý tới sự có mặt của Dương Lỗi. Lão nhìn Dương Lỗi mà lạnh lùng hỏi, ngươi chính là Dương Lỗi? Không sai, ta chính là Dương Lỗi. Xin hỏi vị tiền bối này vì sao hủy diệt trận pháp bảo vệ nhà ta? Chương 652, khí thế chi uy. Đối với cường giả siêu cấp này, Dương Lỗi tuyệt không sợ hãi. Mặc dù nói, chính mình hiện nay đối phó lão thì còn kém xa lắm, nhưng chính mình không phải còn có thuấn tức thiên lý sao? Hơn nữa đám người của lão ở một bên đều không phải ngồi không, Cổ lão và Chu Nhiên đều là tu vi cảnh giới tạo hóa. Có thể nói, tại thế giới này đã đứng ở đỉnh cao. Cho nên một khi động thủ, coi như đối phương dẫu có lợi hại đến đâu, cũng không có khả năng ngăn cản được hai người liên thủ. Ngươi, lá gan rất lớn, Cậu Tư Nhiên đâu? Hắn có đúng là do ngươi giết chết không? Long Phi Vũ nhìn đệ tử này với tu vi chẳng qua là cảnh giới võ thần, lại dám như thế đối với chính mình thì cũng cảm thấy có vài phần kinh ngạc. Phải biết rằng, chính mình hiện tại phóng xuất ra khí thế, mặc dù bị suy yếu không ít, nhưng cũng không phải dễ dàng đối kháng như vậy được. Võ giả cấp bậc thông huyền bình thường, đều sẽ cảm thấy khó khăn. Mà hắn chẳng qua là một võ giả cảnh giới võ thần mà thôi, rất khiến cho lão giật mình. Lúc này Trương Dật, Chu Nhiên còn có đám người Cổ Mặc cũng chú ý tới Dương Lỗi. Họ kinh ngạc phát hiện, lúc này tu vi Dương Lỗi lại chỉ là cảnh giới võ thần mà thôi. Điều này làm cho mấy người quá sợ hãi. Phải biết rằng, trước đây tu vi Dương Lỗi chính là đạt tới cấp bậc âm dương nhị khí. Điểm này, tất cả mọi người là cực kỳ rõ ràng, nhưng hiện tại tu vi của Dương Lỗi lại biến thành cảnh giới võ thần. Điều này làm cho bọn họ như thế nào mà không cảm thấy kinh ngạc. Dương Lỗi, ngươi, tu vi của ngươi tại sao lại biến thành cảnh giới võ thần? Ngươi lại học xong công pháp đặc thù che giấu khí tức sao? Trương Dật quan tâm nhất đệ tử này, thấy tình huống của Dương Lỗi thì cũng mặc kệ Long Phi Vũ ở đây, vội vàng đi tới bên người Dương Lỗi mà hỏi han rất là quan tâm. Sư phụ, con không sao, người không phải lo lắng, tu vi sẽ nhanh chóng luyện trở về. Dương Lỗi nhìn thấy lão quan tâm đến mình như thế liền lên tiếng giải thích. Đối với Dương Lỗi mà nói, nếu muốn để tu vi đột phá thì rất dễ dàng. Có điều thứ mà hiện tại Dương Lỗi muốn làm, cũng không phải khiến cho tu vi của chính mình tăng cảnh giới lên, mà là tính toán trước hết tu luyện Kim Cương Bất Hoại Thần Công tới cấp bậc đại viên mãn rồi hãy nói sau. Nếu như Kim Cương Bất Hoại Thần Công có thể tu luyện tới đại viên mãn, đến lúc đó lại tu luyện Bất Tử Kim Thân Quyết, như vậy thực lực của mình lại sẽ tăng lên nhảy vọt. Nói vậy, thông qua Vô Tận Chi Hải sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Mặc dù nói, Dương Lỗi đối với Vô Tận Chi Hải này rất có tự tin. Nhưng tự tin là một chuyện, thực lực cũng là cực kỳ quan trọng. Thấy Dương Lỗi và Trương Dật chẳng để ý đến chính mình như thế, Long Phi Vũ nổi giận, lửa giận trong lòng bất ngờ bùng phát. Chính mình bế quan ngàn năm, vừa mới ra lại như thể không ai coi mình vào đâu. Nhất là thằng nhãi này, chẳng qua chỉ là võ thần đại viên mãn, mà cũng dám không để ý tới vấn đề của mình. Điều này làm cho Long Phi Vũ cảm giác, sự tôn nghiêm và thể diện của chính mình đã bị chà đạp nghiêm trọng. Lúc này cơn giận của Long Phi Vũ không ngừng làm tăng lên khí thế của lão. Rồi với sức mạnh dời núi lấp biển chèn ép về hướng tới Dương Lỗi và Trương Dật, tự hồ phải nghiền vụn hai người thành thịt nát. Khí thế này giống như cơn hồng thủy cuồn cuộn, làm cho người ta có một loại cảm giác đang đứng trước thế lực không thể đỡ. Nhưng Trương Dật là ai? Tu vi mặc dù vẫn còn không hề đạt tới cảnh giới tạo hóa, nhưng mà dẫu sao cũng là một vị cường giả cảnh giới ngưng thần. Khí thế của Long Phi Vũ mặc dù khủng bố, lại cũng không khiến cho Trương Dật rơi vào tình trạng chịu thua. Hơn nữa lão che chở cho Dương Lỗi tại phía sau mình, khiến cho hắn không bị khí thế của Long Phi Vũ đè ép đến. Đáng chết! Chu Nhiên vẫn còn đang ở xa xa nổi giận không thôi, lão định ra tay đối với Long Phi Vũ, nhưng bị Cổ lão nhanh chóng kéo lại. Cổ lão đầu, tại sao ngươi lôi kéo ta, không thấy được tiểu Lỗi đã bị ức hiếp sao? Chu Nhiên đối với đệ tử Dương Lỗi này, chính là thật sự quan tâm. Lão sợ hắn có chuyện gì xảy ra, nên lúc này bị Cổ Mặc kéo lại, làm sao có thể không tức giận. Trong điệu bộ lão đúng là, nếu như ngươi không cho ta một lời giải thích thuyết phục, ta sẽ không để yên cho ngươi. An tâm một chút chớ nóng, an tâm một chút chớ nóng.
Ở chung mấy ngày này hôm nay với Chu Nhiên, Cổ Mặc cũng nắm được rõ ràng tính tình của Chu Nhiên. Bình thường lão cũng không làm khó khăn với người ngoài, hòa nhã với người khác. Nhưng nếu như là chuyện của Dương Lỗi thế này thì coi như đã chạm đến điểm mấu chốt của lão. Nếu mà ai dám ra tay đối với Dương Lỗi thì Chu Nhiên sẽ nổi giận. Mặc dù là tiên nhân trên thượng giới, Chu Nhiên phỏng đoán cũng dám liều mạng cùng đánh cược một lần. Cứ an tâm một chút đi, chớ nóng. Tên kia đều đã bỡn cợt trên đầu đồ đệ của ta. Lại còn không biết cảm thấy thẹn lấy lớn hiếp nhỏ, một lão gia hỏa tu hành vạn năm lại ra tay đối với một thằng nhãi không quá 20 tuổi. Thật sự là dọa người. Chu Nhiên quát, hơn nữa hỗn đảng này, người bị ức hiếp chính là Tiểu Lỗi. Ngươi cho ta biết như thế nào có thể an tâm một chút chớ nóng. Ha hả. Cổ Mặc ha hả cười một tiếng. Cổ lão đầu, ngươi vẫn còn cười sao? Nể quan hệ bình thường giữa ngươi và Tiểu Lỗi cũng không tệ lắm, ta coi ngươi là bằng hữu có thể kết giao. Không nghĩ tới ngươi lại là cái dạng này, khiến cho ta quá thất vọng rồi. Cổ lão đầu, ngươi tránh ra cho ta. Nếu như tránh ra thì chúng ta vẫn là bằng hữu. Nhưng nếu như ngươi còn muốn ngăn cản ta, vậy có thể đừng trách Chu Nhiên ta không khách khí. Thấy Cổ Mặc vẫn còn ngăn cản chính mình, Chu Nhiên tức đến mức không thể hơn được. Lão đã bắt đầu ngưng tụ khí tức của bản thân. Đừng, ngươi hãy nghe ta nói, không nên xúc động. Đối với Dương Lỗi này mà nói, đây là một cơ hội. Chẳng lẽ ngươi muốn một mực che chở hắn? Nhưng nếu như làm như vậy, hắn rất khó trưởng thành. Một thiên tài, nếu như được sủng ái quá mức, như vậy sẽ phá hủy hắn. Là một người võ giả sắp bước vào võ đạo đỉnh cao, vậy nhất định phải là trưởng thành trỗi dậy trong sinh tử tồn vong. Đối với những người chưa từng trải qua sinh tử mà nói, nếu muốn trở thành cao thủ võ đạo đỉnh cao, căn bản không thể. Mà lần này đây là một cơ hội tốt nhất. Long Phi Vũ mặc dù tức giận, nhưng hắn cũng không có khả năng làm gì Dương Lỗi, chẳng qua nhiều nhất là hù dọa hắn, cho hắn nếm một chút giáo huấn nho nhỏ mà thôi. Cổ Mặc dừng một chút nói tiếp. Chương 653, Huyền Cơ Thiên Thê. 1. Hiện nay Dương Lỗi mới sống chẳng qua là thời gian ngắn ngủi 2-3 năm, liền đạt tới một tình trạng như thế này, thật sự là rất thuận buồm xuôi gió. Nói như vậy, hắn căn bản không từng bị thất bại. Làm như vậy, có lẽ có thể làm cho hắn trở thành một võ giả cường đại làm cho người ta kính trọng ngưỡng mộ. Nhưng nếu như hắn muốn một mạng cường giả siêu cấp, một người cường giả võ đạo đỉnh cao, vậy liền tuyệt đối phải học như thế nào để đối mặt trở ngại, đối mặt thất bại. Chu Nhiên nghe vậy, cũng là khẽ gật đầu nói, không sai, ngươi nói cũng có đạo lý. Tiểu Lỗi, trong thời gian ngắn ngủi như vậy đã đột phá mà người bình thường vô phương làm được. Nhưng bởi vậy mang đến tai họa ngầm. Nhưng mà lần này, Tiểu Lỗi hình như gặp phải vấn đề gì đó. Tu vi của hắn đối với cảnh giới võ thần đại viên mãn, chẳng lẽ hắn đang cố ý che giấu tu vi sao? Cái này, vậy cần phải đi hỏi chính hắn. Nhưng mà mỗi người cũng có bí mật của mình, trừ phi có được thuật độc tâm, nếu không thật là khó khăn đoán biết rõ ràng hiện tại rốt cuộc Dương Lỗi đã xảy ra vấn đề gì. Có điều Dương Lỗi hiện nay không có một tia căng thẳng, sợ hãi. Bằng vào điểm này, liền đủ để ngăn chặn thật nhiều người, những vị thiên chi kiêu tử này. Hảo, nếu ngươi đã nói như vậy, ta liền nhìn một chút xem hiện nay rốt cuộc Tiểu Lỗi đã trưởng thành đến tình trạng gì. Nhưng mà nếu như là lão nhân kia dám xuống nặng tay vậy thì liền đừng trách ta không nói chuyện tình cảm. Họ Long mặc dù cũng không tệ lắm, chính là ta cũng không sợ hắn. Cùng lắm thì đồng quy vu tận, dù sao lão già này đã tìm được truyền nhân rồi, hơn nữa tuổi thọ không còn nhiều lắm. Kéo một người chết theo thì cũng có nắm chắc. Chu Nhiên lạnh nhạt hầm hừ một tiếng. Đương nhiên, đây là đương nhiên, nếu như Long trưởng lão dám xuống nặng tay, như vậy cho dù ngươi không ngăn cản thì ta cũng ra chiêu. Cổ Mặc gật đầu nói. Trong lòng Cổ Mặc cực kỳ rõ ràng, Chu Nhiên là có tính cách gì. Nếu như là Long Phi Vũ thật sự dám xuống nặng tay, như vậy lời Chu Nhiên nói thật sự là vẫn còn làm được. Một khi phát sinh chuyện như vậy, thế thì tổn thất của cả Huyền Cơ môn có thể to lắm. Phải biết rằng võ giả cảnh giới cửu cực tạo hóa, tại cả đại lục, trong mỗi cái đại môn phái chính là lực lượng trung kiên. Thực lực của một môn phái như thế nào, thứ nhất là nhìn một chút tiền đồ tương lai phát triển tiền của môn phái này, cũng chính là nhìn đệ tử chân truyền như thế nào. Thứ hai chính là nhìn xem những bậc lão niên trong môn phái, cũng chính là rốt cuộc có bao nhiêu trong số những võ giả đã đạt tới cấp bậc ngưng thần và cấp bậc tạo hóa. Trong 7 đại tiên tông, Huyền Cơ môn bị rơi ở thứ bậc phía sau, chính là bởi vì tiềm lực đệ tử chân truyền của Huyền Cơ môn không bằng môn phái khác. Một nguyên nhân quan trọng khác, chính là trưởng lão đạt tới cảnh giới tạo hóa không có nhiều như những môn phái khác. Huyền Thiên Tông làm người đứng đầu trong 7 đại tiên tông, có được trưởng lão mà tu vi đạt tới cảnh giới tạo hóa là nhiều nhất. Nhưng lại có một người tu vi nghe nói là đã bước vào cảnh giới thiên tiên, có điều cứ như vậy hạ xuống tu vi của chính mình mà không chịu phá không bay đi mà thôi. Đó tuyệt đối là lão quái vật. Huyền Thiên Tông có thể xếp hạng đứng đầu trong 7 đại tiên tông, nguyên nhân chủ yếu vẫn phải quy công cho lão. Có một vị cao thủ khủng bố như vậy tọa trấn,
căn bản không có môn phái nào có thể khiêu chiến địa vị của Huyền Thiên Tông. Lúc này khí thế của Long Phi Vũ không ngừng tăng lên, áp lực của khí thế này chính là đè về hướng Dương Lỗi và Trương Dật. Lúc này trên trán Trương Dật đều đã thấy mồ hôi, có thể thấy được lúc này Trương Dật đang phải hứng chịu áp lực như thế nào. Hơn nữa từ điểm này cũng đó có thể thấy được, tu vi của Long Phi Vũ là khủng bố đến đâu. Có điều đối với Dương Lỗi mà nói, từng ấy khí thế thật đúng không tính là cái gì. Hồi đó đối mặt Lộ Ti, chính mình đều bình tĩnh như vậy. Mặc dù hiện tại không có trận pháp phụ trợ, nhưng chính mình cũng không phải dễ chọc. Trong lòng Dương Lỗi đã rõ ràng, Trương Dật sở dĩ phải vất vả như vậy, đó là bởi vì đang giúp chính mình chia sẻ áp lực. Nếu như không phải chia sẻ áp lực cho chính mình, Trương Dật sẽ không có khả năng khổ cực như vậy. Sư phụ, người tránh ra đi, lão gia hỏa này chính là muốn tìm con. Dương Lỗi đứng dậy, lạnh lùng nhìn Long Phi Vũ mà bảo, lão gia hỏa, ngươi muốn như thế nào? Về phần Cẩu Tư Nhiên ngươi nói, ta không biết, không thấy hỗn đảng kia sao? Có đúng là đã chết không? Nếu như đã chết thì nói cho ta biết một tiếng, ta sẽ bắn pháo hoa chào mừng. Tiểu Lỗi. Nghe thấy Dương Lỗi lại nói như vậy, Trương Dật bị dọa đến hoảng sợ. Long Phi Vũ. Này đâu phải là người bình thường, mà là có tu vi cực kỳ khủng bố. Người có tu vi giống như chính mình, coi như là 8 người trên hàng chục người cũng không phải đối thủ của lão. Long Phi Vũ Long trưởng lão chính là vào mấy ngàn năm trước đây cũng đã có được uy danh hiển hách, cống hiến đối với Huyền Cơ môn chính là gần bằng Thái thượng trưởng lão Cổ Mặc. Còn thực lực của lão, trong tình huống Cổ lão không thi triển pho thần bi kia thì Cổ lão vẫn còn không nhất thiết là đối thủ của Long Phi Vũ. Có thể thấy được tu vi của Long Phi Vũ đã đạt tới cảnh giới khủng bố như thế nào. Hảo tiểu tử, dám nói chuyện với ta như vậy, ngươi có lẽ là người thứ nhất. Long Phi Vũ không giận ngược lại cười, nhìn Dương Lỗi mà nói. Vừa nói như thế, khí thế cũng từ từ giảm xuống. Là một Thái thượng trưởng lão, một người có địa vị gần với Cổ Mặc Thái thượng trưởng lão, địa vị của Long Phi Vũ trong Huyền Cơ môn là siêu nhiên. Chưa từng có người nào dám tranh luận với chính mình, nhất là trong mấy ngàn năm lại đây. Số người có thể tự mình nói được ngang hàng với lão đều cực kỳ ít ỏi đến đáng thương. Mà tên tiểu tử kia có tu vi mới đến võ thần đại viên mãn lại dám tự mình nói như vậy với bản thân, trái lại khiến cho Long Phi Vũ có vài phần kính trọng. Đối với Dương Lỗi, Long Phi Vũ cũng chưa nói tới tức giận. Nếu như không phải bởi vì chuyện Cẩu Tư Nhiên, thật đúng là muốn vui vẻ trao đổi một phen cùng tiểu gia hỏa này, nói không chừng vẫn còn có thể trở thành bạn vong niên. Nói thật ra, nhìn Dương Lỗi có tính cách như vậy, phong cách hành sự như vậy khiến cho Long Phi Vũ không khỏi nhớ lại chính mình lúc trẻ tuổi. Khi đó chính mình cũng tịnh không sợ trời không sợ đất, làm chuyện gì chưa bao giờ suy nghĩ hậu quả sẽ như thế nào, làm liền làm mà cũng sẽ không hối hận. Cũng chính bởi vì bản thân mình có tính cách dám đánh dám chịu như vậy, mới khiến cho chính mình có địa vị hôm nay. Cho nên vào lúc Dương Lỗi biểu hiện ra tính cách như vậy, địch ý của Long Phi Vũ đối với Dương Lỗi đã yếu bớt đi nhiều lắm. Chương 654, Huyền Cơ Thiên Thê 2. Hơn nữa trước đây cũng nghe Cổ Mặc nói, Dương Lỗi này hiện nay có thể nói là đệ tử xuất sắc nhất của Huyền Cơ môn, trong thời gian ngắn ngủi vài năm liền từ một nhảy ranh cấp bậc luyện khí mà đạt tới tu vi cảnh giới âm dương nhị khí. Nhưng mà từ bây giờ nhìn lại, tiểu tử này tư chất đích xác không tồi, nhưng mà tu vi của hắn lại không hề đạt tới cấp bậc âm dương nhị khí, mà là bị kẹt ở cảnh giới võ thần đại viên mãn. Chẳng lẽ là Cổ Mặc nhớ lầm? Nhưng chuyện như vậy tồn tại sao? Làm trưởng môn nhân thế hệ trước của Huyền Cơ môn, Cổ Mặc có thể sẽ để xuất hiện sai lầm như vậy sao? Đáp án này đã rõ ràng, cho nên, Long Phi Vũ suy đoán, tiểu gia hỏa này còn có rất nhiều bí mật. Phải vậy không, ta đây có đúng là phải cảm thấy vinh hạnh không? Dương Lỗi tịnh không thèm để ý chút nào nói, đối với Long Phi Vũ này, Dương Lỗi vẫn còn thật không sợ. Đến ngay cả thiên sứ bốn cánh như Lộ Ti, tương đương với cường giả huyền tiên mà đều bị chính mình thu phục, ngay cả tồn tại khủng bố như Pháp Hải mà chính mình đều đã gặp qua. Thậm chí, khí thế của Long Phi Vũ này so với tên gia hỏa khủng bố kia mà hắn gặp phải trong mộ đạo tại Tu La Điện, thì đều còn kém xa lắm, có cái gì đáng sợ. Khí thế này, so cùng sát chết tiên nhân cực lớn kia đều còn kém quá nhiều. Cho nên, ngày đó mà Dương Lỗi đều có thể đón nhận được khí thế của sát chết tiên nhân kia, thì hiện nay một chút áp lực ấy, tự nhiên khỏi phải bàn. Tiểu tử, ngươi coi như không nói, ta cũng biết. Cái chết của Cẩu Tư Nhiên có mối quan hệ rất lớn cùng ngươi. Nếu như ngươi nói chuyện rõ ràng cho ta biết, như vậy ta cũng nhẹ nhàng trừng phạt ngươi một phen. Chỉ cần ngươi có thể xông qua 2 tầng đầu của Huyền Cơ Thiên Thê thì ta đây liền có khả năng đều không truy cứu một chút nào. Long Phi Vũ cười hiếp mắt nhìn Dương Lỗi, phảng phất là một trưởng bối đối với tiểu bối trong nhà của mình. Thái độ cũng là cực kỳ ôn hòa, nhưng lại mang theo một chút uy nghiêm của bậc trưởng giả. Trương Dật đứng ở một bên, nghe đến đó chính là sắc mặt đại biến. Huyền Cơ Thiên Thê là cái gì, lão đương nhiên biết thật sự rõ ràng. Chỉ cần là đệ tử chân truyền trong Huyền Cơ môn liền cũng biết. Huyền Cơ Thiên Thê kia là nơi quan trọng để Huyền Cơ môn chọn lựa đệ tử, xếp hạng đệ tử chân truyền, cũng là để cho đệ tử rèn luyện. Có điều nơi này không phải là chỗ đệ tử chân truyền bình thường có khả năng tiến vào.
người có thể tiến vào trong đó, tu vi tối thiểu cũng đều là đệ tử đạt cảnh giới ngũ khí triêu nguyên, mặc dù là trưởng lão bình thường cũng không có tư cách đi vào đó. Cũng không phải trong huyền cơ thiên thê có tài nguyên gì không thể khiến cho đệ tử bình thường thu được, mà là bởi vì huyền cơ thiên thê này rất khủng bố. Nếu như tu vi không đạt tới cảnh giới ngũ khí triêu nguyên mà đi vào thì căn bản là không có bất cứ nghi vấn gì. Các đời tới nay, vẫn còn chưa từng có đệ tử tu vi vượt quá cảnh giới ngũ khí triêu nguyên, sau khi tiến vào trong huyền cơ thiên thê mà có thể đi ra nguyên lành trọn vẹn. Chính là năm đó có đệ tử thiên tài xuất sắc nhất huyền cơ môn chẳng qua cũng là xông qua 5 tầng mà thôi. Mà người đệ tử kia, cũng chính là người thứ nhất tu luyện nhanh nhất huyền cơ môn, nhưng mà cũng bởi vì hắn tu luyện quá nhanh, tu vi là đủ rồi, nhưng cảnh giới không đủ, cuối cùng ngã xuống dưới thiên kiếp. Huyền cơ thiên thê gì cơ? Dương Lỗi ngây người sửng sốt, không hiểu vì sao. Long Phi Vũ cũng kinh ngạc nhìn Dương Lỗi, tiểu tử này là người của huyền cơ môn sao? Hắn không phải đệ tử chân truyền của huyền cơ môn sao? Như thế nào ngay cả những việc lặt vặt này mà cũng không biết? Làm đệ tử chân truyền của huyền cơ môn, biết những việc lặt vặt này chính là điều cơ bản nhất. Ngay cả điểm ấy cũng không biết, vậy còn làm đệ tử chân truyền của huyền cơ môn như thế nào? Long Phi Vũ nhìn qua Trương Dật ở bên cạnh hắn mà hỏi, Trương Dật tiểu tử, ngươi là sư phụ của tiểu tử này? Đúng vậy, Long trưởng lão. Trương Dật vội vàng gật đầu nói, Dương Lỗi hắn còn nhỏ, mới nhập môn không lâu, nên cũng không biết gì. Hy vọng ngươi không nên so đo cùng hắn. Trương Dật vừa nói kéo Dương Lỗi, ra hiệu hắn cung kính một chút đối với Long Phi Vũ. Nhưng mà Dương Lỗi là người dễ dàng cúi đầu như vậy sao? Đương nhiên không phải, Long Phi Vũ này có tu vi lợi hại thì đã làm sao, Dương Lỗi đâu phải là loại người có tính cách chịu cúi đầu khom lưng. Cho nên mặc dù là Trương Dật này làm sư phụ đã giật ống tay áo của hắn, Dương Lỗi vẫn sẽ không thay đổi dự tính ban đầu của mình chút nào. Sư phụ, người đừng quản chuyện giữa con và lão gia hỏa này. Dương Lỗi xua xua tay nói với Trương Dật, tiếp theo không để ý tới Trương Dật mà quay đầu nói với Long Phi Vũ, lão gia hỏa, ngươi nói huyền cơ thiên thê là vật gì vậy? Là chỗ nào trong huyền cơ môn? Dùng để tu luyện? Hay là khảo nghiệm người? Mặc dù chưa từng nghe qua huyền cơ thiên thê kia rốt cuộc là cái gì, nhưng mà Dương Lỗi cũng suy đoán, huyền cơ thiên thê này phỏng đoán cũng chính là một nơi để khảo nghiệm tu vi người ta. Nó cũng giống như kiếm tháp của chính mình. Kiếm tháp của mình có 9 tầng, hiện nay chính mình chẳng qua là mới xông qua tầng thứ nhất mà thôi. Cái khác, chính bản thân Dương Lỗi đều còn không có thử nghiệm qua. Nhưng mà Dương Lỗi biết rõ ràng, muốn xông qua tầng thứ hai, chỉ sợ với thực lực bây giờ của mình thì có lẽ còn kém hơn một ít. Phải biết rằng, chính mình ban đầu xông qua vạn kiếm trận, được kiếm tháp thừa nhận thì chính là đã hao hết may mắn. Nhưng lại là bởi vì chính mình có lực lĩnh ngộ cường đại, hơn nữa kiếm tháp giảm bớt yêu cầu đối với mình, mới khiến cho chính mình có cơ hội có thể đáp ứng. Nếu không, nếu muốn xông qua vạn kiếm trận trong kiếm tháp thì tuyệt đối chuyện không phải dễ dàng như vậy. Không sai, ngươi nói không sai, huyền cơ thiên thê này đích thật là dùng để khảo nghiệm đệ tử, nhưng mà là nhằm vào những đệ tử chân truyền tu vi đạt tới cấp bậc ngũ khí triêu nguyên. Tu vi của ngươi chẳng qua là võ thần đại viên mãn, nếu như ngươi mà dám xông vào một lần, chỉ cần ngươi có thể xông qua cửa thứ hai, như vậy chuyện cẩu tự nhiên ta liền không làm khó dễ ngươi. Long Phi Vũ gật đầu, nhìn Dương Lỗi nói. Dương Lỗi cũng là cười, nhìn Long Phi Vũ lắc đầu đáp, lão gia hỏa, ngươi khiến cho ta đi, ta phải đi sao? Mặc dù ta không sợ khảo nghiệm gì, nhưng tại sao ta phải đi? Ta nói rồi, chuyện cẩu tự nhiên có quan hệ cùng ta sao? Cho dù có, ngươi căn cứ vào đâu? Hơn nữa, coi như ngươi sẽ đối phó ta, muốn tìm ta phiền toái, ta liền thực sự sẽ sợ hãi sao? Lão nhân gia, cũng không nên coi như đó là đương nhiên a. Mặc dù ngươi lớn tuổi, có thể nói là trưởng bối, nhưng nếu như trưởng bối này không hợp với sự đạo mạo của người già, như vậy ta cũng không cần phải tôn kính ngươi. Chương 655, Diệu thủ không không. Ha hả, hảo, quả nhiên có can đảm. Nhưng mà có đôi khi, lá gan quá lớn cũng không phải chuyện tốt. Cần cân nhắc một phen thực lực của mình, thực lực mà quá yếu ớt, như vậy gan lớn cũng không là chuyện tốt. Vừa nói Long Phi Vũ đột nhiên tăng khí thế của chính mình lên, trong nháy mắt chèn ép về hướng tới Dương Lỗi. Lão muốn cho tên Dương Lỗi trẻ tuổi không biết trời cao đất rộng này biết tay một chút. Nhưng mà Dương Lỗi cũng không phải là người dễ dàng đối phó như vậy. Đối với khí thế đột nhiên mà tới này, ngay lúc đầu hắn không kịp thích ứng, thiếu chút nữa bị đè ngã xuống đất. Nhưng rồi hắn liền nhanh chóng thích ứng lại được, mặt không đổi sắc nhìn Long Phi Vũ, lão gia hỏa, lão xấu xa, khí thế của ngươi cũng chỉ là như thế sao? Ngươi dám cường thịnh hơn chăng nữa một chút sao? Không chỉ nói đến ngay cả ta đây là võ thần nho nhỏ đều không áp chế được, như vậy, lão gia hỏa, ngươi liền rất mất mặt. Mà vào lúc này từ trong đám người đi ra một thiếu niên, xem ra khoảng chừng 20 tuổi. Cốt người đúng là cực kỳ thanh tú, nhưng lại có sự kiêu ngạo tận xương cốt khó có thể che giấu, ngươi chính là Dương Lỗi kia. Ngươi dám nói chuyện như vậy đối với sư phụ của ta đúng là rất tán thưởng khen ngợi ngươi. Thấy thiếu niên này, khí thế của Long Phi Vũ lập tức tiêu tan thành vô hình,
Tiểu Ly, sao ngươi lại tới đây? Long Phi Vũ nhìn hắn, sắc mặt cực kỳ dễ gần. Sư phụ, ngài cũng đừng hạ thấp thân phận của mình mà đi so đo với tiểu tử này. Để cho đệ tử đấu một phen cùng hắn đi. Mộ Dung Ly là một thiên tài kiệt xuất nhất của Mộ Dung gia, cũng là bởi vì thể chất đặc thù, tư chất lại tốt cho nên sau khi Long Phi Vũ xuất quan liền thu hoạch làm đệ tử, đối với hắn cũng là cực kỳ yêu thích. Tu vi của Mộ Dung Ly hiện nay nói cao không cao, nhưng trong lớp người trẻ tuổi cũng xem như cực kỳ xuất chúng. Tu vi đã đạt tới cấp bậc thông huyền đại viên mãn, lúc nào cũng có thể đột phá thông huyền đi vào cảnh giới âm dương nhị khí. Nếu như không phải Long Phi Vũ muốn hắn tuần tự như tiến như thế, Mộ Dung Ly đã sớm đột phá thông huyền tiến vào cấp bậc âm dương nhị khí. Tiểu Ly, ngươi... Sư phụ, người đừng lo lắng, con sẽ không giết hắn. Mộ Dung Ly nhìn thấy sư phụ của mình còn muốn nói gì đó, vì vậy cười cười mà bảo. Dương Lỗi nghe vậy, trong lòng cười to. Tiểu tử này chẳng qua là một võ giả cảnh giới thông huyền mà thôi, cảnh giới của hắn mặc dù mạnh hơn so với chính mình, nhưng muốn đối phó với mình thì hắn thật đúng là không đủ tư cách. Mà Long Phi Vũ tự nhiên cũng rõ ràng Dương Lỗi có khả năng đón nhận được khí thế của mình. Mà đây chính là khí thế khiến cho cường giả đã đạt tới cấp bậc ngưng thần đều cảm thấy đau đầu, cảm thấy áp lực. Khi Dương Lỗi có khả năng gánh chịu được, như vậy liền có thể chứng minh, hắn tuyệt đối không phải một người đơn giản, cũng không phải một võ thần nho nhỏ có khả năng làm được. Hơn nữa, nếu như tiểu tử này thật sự dễ dàng đối phó như vậy, thì cũng sẽ không nhận được sự coi trọng như vậy từ cổ lão bọn họ. Cho nên nếu như Mộ Dung Ly thật sự muốn ra tay đấu cùng hắn, ai thắng ai thua thì rõ ràng đó sẽ là đệ tử mà chính lão vừa mới thu nhận. Dẫu hắn có tư chất phi phàm, tu vi đích thực có khả năng so sánh cùng võ giả cấp bậc âm dương nhị khí, nhưng mà lại quá mức tự đại, quá mức kiêu ngạo. Vốn lão muốn ngăn cản hắn, nhưng rồi nghĩ lại, nếu như để cho hắn chịu một chút thất bại, thì điều này cũng không phải là chuyện không tốt. Để cho hắn biết cái gì là thiên ngoại hữu thiên, núi cao còn có núi cao hơn nữa. Nghĩ tới đây, Long Phi Vũ cũng không nói gì nữa. Tiểu tử kia, khẩu khí thật lớn a, nghe được tiểu tử Mộ Dung Ly này lại lớn lối không biết xấu hổ, nói sẽ không gây tổn thương đến tính mạng của mình, điều này quả thực rất khiến cho người ta chê cười. Chính mình mặc dù ở vào cảnh giới võ thần đại viên mãn, người này là thông huyền đại viên mãn, so sánh chênh lệch đến một đại cấp bậc. Thế nhưng, chính mình là tu luyện kim cương bất hoại thần công, hơn nữa đã đạt tới tầng thứ 10, thậm chí tình trạng chả mấy chút liền có khả năng đột phá đến tầng thứ 11, đủ để so sánh với võ giả ngũ khí Triêu Nguyên. Một kẻ thông huyền nho nhỏ, công kích của hắn căn bản Dương Lỗi không coi vào đâu. Nếu như hắn không có thần binh lợi khí gì, thì công kích của hắn liền giống như gãi ngứa cho mình cũng không sai biệt lắm. Cho nên giọng điệu của Mộ Dung Ly khiến cho Dương Lỗi cảm thấy buồn cười. Tiểu tử kia, ngươi lại còn nói ta là tiểu tử sao? Mộ Dung Ly giận dữ ngược lại cười cười. Tiểu tử này nghe nói là thiên tài hàng đầu của Huyền Cơ môn, nhưng hiện tại thấy tu vi của hắn chẳng qua là cấp bậc võ thần mà thôi. Thiết nghĩ đến cái danh thiên tài hàng đầu này, chẳng qua cũng là khoe khoang mà thôi. Dương Lỗi đúng là còn không hề biết rõ ràng, chính hắn từ sau khi xử lý chuyện ở Tu La Điện này thì đã trở thành đệ tử thiên tài hàng đầu của Huyền Cơ môn. Đương nhiên lúc đầu những đệ tử thiên tài của Huyền Cơ môn đối với điều này đều bất mãn, có thể nói là mắt nhìn chằm chằm vào. Nếu không phải là không tìm được chính Dương Lỗi, thì những người tìm hắn khiêu chiến, những người tìm hắn gây phiền toái không biết sẽ có bao nhiêu. Không phải tiểu tử kia, chẳng lẽ còn là lão gia hỏa sao? Dương Lỗi cười, người này cũng thú vị. Tư chất không tồi, tu vi cũng có thể, nhưng tính tình tự hồ không được tốt lắm. Đúng là dáng vẻ lão tử đệ nhất thiên hạ, khiến cho Dương Lỗi không quen nhìn. Hắn nghĩ thầm, ngay cả ta là thiên tài như vậy, là người có được toàn năng tu luyện hệ thống mà cũng không hề cao giọng như vậy, liều lĩnh như vậy. Chẳng qua hắn mới là cấp bậc thông huyền mà thôi, hiện nay đã 21 tuổi. Có điều không thể không thừa nhận, tiểu tử này có vị sư phụ cũng giỏi, tự hồ lão gia hỏa kia vẫn còn rất coi trọng hắn, đối với hắn là cực kỳ bao che. Nếu như ngươi muốn bảo ta gọi ngươi là lão gia hỏa như thế thì ta cũng sẽ không để ý, có điều, nếu như nói vậy thì địa vị của ngươi chẳng phải là ngang vai ngang vế cùng lão nhân kia sao? Chẳng lẽ nói, địa vị của ngươi với sư phụ ngươi là như nhau? Hay là ngươi muốn thay thế địa vị của lão nhân kia? Dương Lỗi nói lời này không thể là không độc. Lời này nói rõ, chính là muốn phá hoại tình cảm hai thầy trò bọn họ. Long Phi Vũ đứng ở một bên nghe xong cũng là dở khóc dở cười. Tiểu tử này, miệng lưỡi thật đúng là sắc bén. Có điều lão cũng không hề lưu ý, cũng không có vẻ tức giận gì. Trái lại Mộ Dung Ly vừa nghe, sắc mặt đại biến. Nếu như chính mình thực sự như vậy, đây chính là tội đại nghịch bất đạo, phản loạn sư môn, phản bội sư phụ của mình, là người bất kính đối với sư phụ. Đây chính là sẽ phải bị người ta phỉ nhổ. Chương 656, một quyền đánh bay. Một, ngươi. Khá lắm, gia hỏa miệng lưỡi bén nhọn, hôm nay Mộ Dung Ly ta không thể không rút đầu lưỡi nhà ngươi. Mộ Dung Ly nói xong, trong tay xuất hiện một thanh trường kiếm. Thanh trường kiếm sắc bén mang phong cách cổ xưa đang tỏa ánh sáng lóng lánh.
Hiển nhiên nó không phải thanh cổ kiếm bình thường, mà là một thanh bảo kiếm thượng thừa. Mặc dù nó không được dũng mãnh như tiên khí, nhưng cũng là báu vật siêu quần xuất chúng. So với đồng tiền lạc bảo kim tiễn phỏng chế mà Dương Lỗi trước đây đoạt được thì cũng không kém là bao nhiêu. Hảo kiếm, kiếm này mà để ngươi dùng như vậy thì quá lãng phí, có lẽ cho ta đi. Trên mặt Dương Lỗi hiện ra nụ cười, bước chân như gió, trong nháy mắt đã đi tới trước mặt Mộ Dung Ly. Tốc độ cực nhanh khiến cho Mộ Dung Ly còn không kịp phản ứng lại, hắn thật không ngờ, Dương Lỗi lại không nói quy củ như vậy, nói động thủ liền động thủ. Diệu thủ không không, Dương Lỗi xuất ra một chiêu diệu thủ không không. Đây là Dương Lỗi học trong vở xạ điêu tại thế giới mộng huyễn, đó là kỳ tài của Chu Thông, nhưng mà đã được Dương Lỗi cải tiến một phen. Tay không thành dao sắc có lẽ rất lợi hại. Chỉ hơi không lưu ý, Mộ Dung Ly liền bị đoạt binh khí, lập tức sắc mặt sầm xuống, thật vô cùng khó coi. Hắn không nghĩ tới chính mình lại biểu hiện thành bất lực như vậy, điều này làm cho trong lòng hắn không phục lắm, lửa giận lập tức dâng lên đến đỉnh. Ngươi rất lợi hại sao? Chỉ đến như vậy đi, trình độ như vậy mà còn muốn giáo huấn ta. Ta xem ra tiểu tử ngươi có lẽ lại trở về tu luyện mấy trăm năm nữa đi. Có điều, nói đi còn nói lại, ngươi coi như tu luyện trên mấy trăm năm, hơn nữa không ăn không uống, liều mạng tu luyện thì cũng vẫn không theo kịp ta. Dương Lỗi ha hả cười một tiếng, cua cua trường kiếm trong tay, nhìn hắn với vẻ tràn đầy khinh thường. Đối với Mộ Dung Ly này, Dương Lỗi thật đúng là không thể nào quen nhìn. Người này, tu vi không được tốt lắm, rất chủ quan không khiêm tốn. Nếu không cho hắn biết tay một chút, hắn thật đúng là cho rằng mình chính là đệ nhất thiên hạ. Ngươi! Hảo, là ngươi bức ta. Lửa giận của Mộ Dung Ly đã đạt tới mức độ cao nhất, hận không thể ăn sống nuốt tươi Dương Lỗi. Từ khi ra đời tới nay, hắn liền một mực được coi là thiên tài, không người nào dám đối xử như vậy với hắn, cũng không từng phải chịu đựng tức tối như thế. Hiện nay binh khí bị đoạt đi không nói, vẫn còn nhận hết ngôn ngữ sỉ nhục, điều này khiến cho hắn làm thế nào gánh chịu được. Sắc mặt hắn đều xanh mét, thật giống như bị quét một tầng sơn màu xanh. Thật lợi hại a, ta không thể không nói, một chiêu này của ngươi so với ta mạnh hơn nhiều lắm. Sắc mặt lại biến đổi lại biến thành màu xanh mét. Có điều, tại sao ngươi lại không đội thêm cái mũ xanh nha? Như vậy mới là hợp màu với nhau, lại càng tăng thêm sức mạnh a. Dương Lỗi nói xong cười ha ha. Đích xác, nếu như người này mà đội thêm một cái mũ xanh, phải nói sẽ là tình cảnh như thế nào? Nghe được Dương Lỗi nói tiếp những lời này, Mộ Dung Ly càng là phẫn nộ, hắn phun ra một ngụm huyết. Rất độc, lời này rất độc, so với độc xà còn muốn độc hơn a. Đám người Trương Dật, Cổ Mặc, Chu Nhiên kia kêu một tiếng mà trợn mắt há hốc mồm. Dẫu như thế nào cũng không nghĩ ra, Dương Lỗi mắng người lại sắc bén như vậy. Ta muốn giết ngươi. Lúc này Mộ Dung Ly hai mắt đỏ kè, thật giống như Dương Lỗi có mối thù không đợi trời chung với hắn. Lúc này đã không phải tức giận, mà là chuyển hóa thành cừu hận. Long Phi Vũ thấy tình huống này thì thầm nghĩ không ổn, xem ra lần này đồ đệ bảo bối Mộ Dung Ly của chính mình đã rơi vào trong bẫy rập của Dương Lỗi. Hiện nay nếu là hắn không thể nắm chắc tâm tình của mình, như vậy rất có thể sẽ tẩu hỏa nhập ma. Đương nhiên nếu như mà hắn có thể thoát khỏi cửa ải này, như vậy tu vi của hắn tất nhiên sẽ tiến nhanh, đột phá cấp bậc thông huyền, đó là nước chảy thành sông. Hơn nữa đối với tâm tình của hắn là có thêm lợi ích phi thường lớn. Nhưng từ bây giờ nhìn lại, hắn mặc dù là đã qua được cửa ải này trong lòng hắn, nhưng điều đó khẳng định cũng sẽ lưu lại bóng ma. Trừ phi hắn có thể đánh bại Dương Lỗi. Nhưng mà, Long Phi Vũ biết, Dương Lỗi là dễ dàng đánh bại như vậy sao? Trừ phi là tu vi cảnh giới của Mộ Dung Ly đạt tới cấp bậc ngũ khí triêu nguyên, khi đó có lẽ mới có phần thắng. Nếu như Dương Lỗi biết lúc này Long Phi Vũ suy nghĩ như thế ở trong lòng, tất nhiên sẽ giật mình không thôi. Bởi vì Dương Lỗi hiện tại đích xác là có khả năng sánh cùng võ giả cấp bậc ngũ khí triêu nguyên, mà cảnh giới của chính mình mặc dù là cảnh giới võ thần, nhưng thực lực, đó là không hơn không kém có khả năng bằng được ngũ khí triêu nguyên. Vốn muốn cảnh báo cho Mộ Dung Ly, nhưng mà Long Phi Vũ suy nghĩ một chút rồi vẫn không làm cho hắn tỉnh táo lại. Điểm này, Long Phi Vũ là một cường giả cửu cực tạo hóa tuyệt đỉnh nên đương nhiên biết rõ ràng. Nếu như chính mình hiện tại cảnh báo cho Mộ Dung Ly như vậy, mặc dù có tránh được mối nguy hiểm tẩu hỏa nhập ma, nhưng đối với sự phát triển sau này của hắn là bất lợi. Còn nếu như chính hắn tự tỉnh táo lại thì cái đó lại không giống nữa, như thế sẽ khiến cho hắn có được sự tiến bộ rất lớn. Cho nên Long Phi Vũ do dự một chút, rồi vẫn không hề lên tiếng. Đương nhiên đối với Dương Lỗi này, Long Phi Vũ lúc này cũng là tức giận không thôi. Tên này thật đúng là cũng không cho mình một chút mặt mũi, chờ sau khi xong chuyện, nhất định phải cho hắn biết tay để nhìn một chút. Nếu không thể diện của mình biết để ở nơi nào. Mặc dù là đệ tử thiên tài, mặc dù là hy vọng của Huyền Cơ môn, cũng không thể để cho hắn kiêu ngạo như vậy. Muốn giết ta? Ngươi có năng lực kia sao? Hiện tại ngươi ngay cả binh khí cũng không có, ngươi lại còn nói ngươi muốn giết ta. Điều này thật sự là buồn cười, ta giết ngươi vẫn còn không khác mấy bình thường. Dương Lỗi lại lần nữa cười nhạo. Cơn tức giận đã đạt tới cực đỉnh,
Mộ Dung Ly xuất ra một cây quạt, xem ra cực kỳ bình thường. So cùng loại của thư sinh sử dụng thì cây quạt này tự hồ không có gì khác nhau. Nhưng mà điều có khả năng nhìn thấy được chính là, trên bề mặt cây quạt kia có họa rất nhiều đóa hoa đào, phía dưới chính là mỹ nhân xinh xắn như ẩn như hiện. Dương Lỗi sử dụng giám định thuật xem xét một phen. Đinh, xem xét thành công, sơ cấp tiên khí, đa tình phiến, trạng thái nửa phong ấn. Lại là tiên khí, Dương Lỗi ngẩn người. Hắn không nghĩ tới tiểu tử này lại vẫn còn có được tiên khí, thật sự là làm cho người ta kinh ngạc. Bởi vì cả Huyền Cơ môn cũng không có vài món tiên khí, dù sao Dương Lỗi vẫn chưa hề thấy ai có tiên khí. Đương nhiên trừ Cổ lão ra thì còn có Cổ Thu Hàng, về phần những người khác, ngay cả sư phụ Trương Dật của chính mình thì Dương Lỗi cũng không hề thấy lão có tiên khí. Chương 657, một quyền đánh bay. 2. Cho nên tiên khí này tại cả đại lục sùng võ thật là rất ít ỏi. Đương nhiên đây là đối với người bình thường mà nói. Còn đối với Dương Lỗi, tiên khí thì hắn thật đúng là không ít, nhưng còn không phải là tiên khí bình thường. Tiên khí bình thường đối với người tu luyện mà nói, thậm chí đối với cường giả cửu cực tạo hóa mà nói, đều là cực kỳ muốn có, cực kỳ hâm mộ. Nhưng mà đối với Dương Lỗi mà nói lại cũng như quả bóng đồ chơi bình thường, vẫn còn nhìn không lọt vào mắt. Bởi vì Dương Lỗi có được đâu phải là tiên khí, mà là pháp bảo bẩm sinh. Pháp bảo bẩm sinh này có ý nghĩa như thế nào? Người bình thường có lẽ không biết rõ ràng lắm, nhưng chính bản thân Dương Lỗi thì trong lòng hiểu rõ giống như gương sáng. Nhưng mà điều khiến cho Dương Lỗi buồn bực chính là, với tu vi hiện tại của chính mình, cho dù là tiên khí hay pháp bảo bẩm sinh thì chúng đều không khác đồ bình thường. Đó là bởi vì chính mình căn bản vô phương thúc giục chúng. Đương nhiên tiên khí bình thường ít nhất cũng có thể phát huy ra được một bộ phận uy năng. Mà pháp bảo bẩm sinh kia thì còn kém xa, có thể nói ngay cả 1/1000, 1/1000 uy năng đều không thể phát huy. Cây quạt A. Không sai, cây quạt hoa đào này xem ra cũng không tệ lắm. Trên mặt vẻ mỹ nữ cũng không tồi a, chẳng lẽ đó cũng là tính toán tặng cho ta? Dương Lỗi nhìn người này xuất ra tiên khí, trong lòng cũng bắt đầu cảnh giác, không hề còn dáng vẻ coi như không có gì đáng kể nữa. Dù sao đó cũng là tiên khí, thân thể hiện tại của chính mình đích thật là rất mạnh mẽ. Nhưng mà đối mặt tiên khí, mặc dù là tiên khí bán phong ấn thì đó cũng là tiên khí, quy lực tự nhiên không phải kim cương bất hoại thần công của chính mình đang lúc vẫn còn chưa đạt đến đại viên mãn có khả năng chống lại được. Nếu như là chính mình tu luyện kim cương bất hoại thần công đạt tới đại viên mãn như vậy, thì có lẽ hắn có khả năng đối kháng một đôi lần. Mà Mộ Dung Ly lúc này lại không nói gì thêm, mà là đưa chân khí vào trong đa tình phiến, cả người giống như con bướm hồ điệp bình thường, nhanh chóng nhẹ nhàng lượn về hướng tới Dương Lỗi. Cả bề mặt cây quạt xòe ra, giống như một thanh đao nhọn sắc bén. Tức thì một đạo kình khí mạnh mẽ xé gió quét về hướng tới Dương Lỗi. Phách Thiên Quyền, phá cho ta! Dương Lỗi quát một tiếng mãnh liệt. Phách Thiên Quyền này là Dương Lỗi tu luyện được vào lúc ở tại Dương gia. Một quyền này hóa thành một đạo gió giật đen tuyền, không khí chung quanh nổi lên cuồn cuộn, khiến cho bốn phía hình thành một đạo chân không. Ngay cả không gian đều tự hồ bị xé rách toạc ra. Chỗ mà quyền kình tập trung, thật giống một cái hắc động, hố đen, loại nhỏ, tự hồ muốn hút hết tất cả mọi thứ chung quanh. Đám người Cổ Mặc, Chu Nhiên, Long Phi Vũ thấy một quyền này, lập tức đều trợn to hai mắt, cảm thấy khó có thể tin nổi. Một quyền này đã ra ngoài tầm của võ giả thông thường, thậm chí võ giả tu vi đạt tới cảnh giới bát quái ngưng thần cũng không tất làm được. Vậy mà trước mắt Dương Lỗi, tu vi chẳng qua là cấp bậc võ thần mà thôi. Võ giả bình thường mặc dù là chiến lực đạt tới cấp bậc bát quái ngưng thần, nhưng muốn xuất ra một quyền này thì tuyệt đối là không làm được nhẹ nhàng như vậy. Bởi vì bên trong một quyền này lại ẩn chứa một tia lực lượng thiên đạo pháp tắc. Không sai, đúng là lực lượng thiên đạo pháp tắc. Quy lực của nó mặc dù không thể bằng một kích toàn lực của cường giả ngũ khí triêu nguyên, thậm chí còn không chắc đạt đến cấp bậc tam hoa tụ đỉnh. Nhưng một tia pháp tắc chi lực này không phải chuyện đùa. Một khi hắn trưởng thành, tiền đồ thật sự là không có giới hạn. Lúc này, Long Phi Vũ xem như rõ ràng, tiểu tử này thật sự là một tiểu tử khó lường. Chỉ dùng chiêu thức ấy, cũng đủ để cho hắn khinh thường tất cả lớp người trẻ tuổi. Gọi là lớp người trẻ tuổi, có tiềm lực thiên tài nhất, điều này tuyệt đối không phải khoe khoang. Còn trẻ tuổi như thế mà có thể thi triển ra pháp tắc chi lực, một khi bắt đầu trưởng thành thì sẽ đạt tới tình trạng khủng bố như thế nào. Chính bản thân Dương Lỗi cũng không biết rõ ràng lắm, rằng một quyền này lại ngưng tụ ra một tia lực lượng thiên đạo pháp tắc. Kỳ thật điều này rất đơn giản, bởi vì Dương Lỗi đã hoàn toàn khống chế thế giới mộng huyễn, trở thành chủ nhân đích thực của thế giới mộng huyễn, nên hắn hoàn toàn có khả năng khống chế pháp tắc chi lực trong thế giới mộng huyễn. Mà lúc này một quyền này có thể ẩn chứa lực lượng thiên đạo pháp tắc, chính là bởi vì nguyên nhân đã khống chế pháp tắc chi lực trong thế giới mộng huyễn. Đám người Long Phi Vũ và Chu Nhiên nhìn ra chỗ phi phàm của một quyền này, nhưng Mộ Dung Ly cũng không có nhãn quan tốt như vậy, để có thể nhìn ra sự huyền bí của một quyền này. Cho nên nhìn thấy Dương Lỗi lại không sử dụng vũ khí, mà là lợi dụng nắm đấm của bản thân để liều mạng với tiên khí của mình, Mộ Dung Ly không khỏi cười lạnh. Hắn tự hồ thấy được Dương Lỗi nằm trên mặt đất kêu rên,
hơn thế thậm chí bị giết chết. Khóe miệng hắn có hơi nhếch lên, trong lòng cười thoải mái. Dám làm nhục ta như thế, chết đi, để cho ngươi biết hậu quả dám lăng nhục Mộ Dung Ly ta. Kình chỉ của Đa Tình Phiến có màu trắng, trong đó vẫn còn lóe ra được một vầng sáng màu hồng nhạt. Còn quyền kình của Dương Lỗi chính là một vệt sáng đen, tốc độ so với một kích của Đa Tình Phiến kia, xem ra còn phải chậm hơn một ít. Hai đạo kình khí này đột nhiên va đập vào nhau, Dương Lỗi bắt đầu vận dụng Kim Cương Bất Hoại thần công mà vẫn không nhúc nhích đứng ở tại chỗ. Chỗ kình khí lan đến, cũng không hề mang đến cho Dương Lỗi một chút thương tổn nào, một chút đá vụn bị kình khí cuốn theo đập vào trên người Dương Lỗi liền bị văng ra. Mà Mộ Dung Ly liền không có may mắn như vậy. Quyền kình của Dương Lỗi mặc dù bị Đa Tình Phiến ngăn chặn, nhưng mà một tia pháp tắc chi lực kia trong quyền kình Dương Lỗi cũng đã không chút lưu tình nện lên trên Đa Tình Phiến, thông qua Đa Tình Phiến mà dùng nó là môi giới, hung hăng công kích lên trên cổ tay Mộ Dung Ly. Răng rắc. Đầu khớp xương trên cổ tay Mộ Dung Ly liền vỡ vụn trong nháy mắt. Cả người giống như bị chiếc ô tô đang lao rất nhanh đụng vào. Toàn thân đều đánh bay thật xa, tiếp theo hung hăng nện xuống ở trên mặt đất. Khụ khụ. Khụ khụ. Lúc này Mộ Dung Ly mê man không thôi, trong miệng phun ra mấy ngụm máu tươi. Dẫu như thế nào hắn cũng muốn không hiểu, chính mình là dùng tiên khí, mà Dương Lỗi cũng không có vũ khí gì, vẻn vẹn là dựa vào nắm đấm của hắn. Vậy mà một quyền này lại khiến cho chính mình bại, nhưng lại là bị bại thảm thiết như thế. Không thể không nói, ngươi thật là một phế vật a, lại ngay cả một quyền của ta mà đều không chịu nổi. Dương Lỗi lần thứ hai lên tiếng đả kích hắn. Chương 658, trừng phạt hay phần thưởng. Kỳ thật Dương Lỗi cũng thật không ngờ, một quyền này, mặc dù cực kỳ uy lực, nhưng chính bản thân Dương Lỗi vẫn chưa dốc hết sức. Dù như thế nào hắn cũng không ngờ rằng, người này có được tiên khí mà lại là vô tích sự như thế, bị một quyền của chính mình liền nện thành như vậy. Giết ta cũng. Sau khi Mộ Dung Ly lần thứ hai phun ra một ngụm máu liền tức tối mà ngất đi, té xỉu. Dương Lỗi không khỏi lắc đầu. Tiểu tử này rất không kiềm chế nổi cơn giận, chính mình mới nói vài câu như vậy, lại liền nổi giận đến hôn mê. Xem ra tiểu tử này thành tựu trong tương lai là có hạn. Nhìn tình huống như vậy của tiểu tử này, Dương Lỗi không có một chút thương hại. Cái này cũng không trách được chính mình, ai khiến cho tiểu tử lại muốn tới tìm chính mình để gây phiền toái. Đầu tiên là lão gia hỏa sư phụ của hắn tìm đến. Chính mình gây phiền toái, sau này lại là hắn. Chính mình không đối phó được lão gia hỏa thì thôi, tiểu tử lại tìm tới cửa, đây không phải dâng thức ăn lên tận miệng sao? Không giáo huấn một phen, thì cũng thật là quá xin lỗi chính mình. Thấy đồ đệ của mình hôn mê bất tỉnh, Long Phi Vũ vội vàng chạy tới. Lão nâng Mộ Dung Ly lên, một đạo chân khí liền nhập vào trong cơ thể hắn, sơ cứu chân khí, điều trị kinh mạch cho hắn. Long Phi Vũ cũng không có cứu cho Mộ Dung Ly đến tỉnh lại. Lão biết, Dương Lỗi hiện tại còn ở nơi này, nếu để cho đồ đệ của mình tỉnh lại, phỏng đoán vẫn còn có thể bị tiểu tử này lại chọc giận đến bất tỉnh. Nếu như lặp lại mấy lần, vậy thì đồ đệ bảo bối này của mình có thể sẽ bị phá hủy. Cho nên Long Phi Vũ mới không có làm cho Mộ Dung Ly tỉnh táo lại. Tiểu tử ngươi, khá lắm, ngươi thành công nhen lên lửa giận của ta. Long Phi Vũ nhìn Dương Lỗi, cực kỳ tức giận. Lão chưa từng có phẫn nộ như vậy. Mặc dù là thu được tin tức Cẩu Tư Nhiên bị giết thì lão cũng không hề phẫn nộ như vậy. Khí thế lão không ngừng tăng lên, trong nháy mắt liền đạt tới cấp cửu cực tạo hóa đỉnh cao. Không tốt, lão tiểu tử đó, muốn tức giận. Chu Nhiên vừa nhìn, biết tình huống không ổn. Lão lắc mình một cái, liền đi tới trước mặt Long Phi Vũ. Long Phi Vũ, ngươi không nên khinh người quá đáng. Một cường giả cảnh giới tạo hóa, lại không biết xấu hổ đi đối phó một tiểu bối cảnh giới võ thần, chuyện như vậy mà ngươi cũng làm được sao? Long Phi Vũ lập tức có hơi ngượng ngùng. Đích xác, điều này mà nói ra thì mặt mũi của mình thật đúng là chẳng dễ coi. Nhưng chính mình mà không giáo huấn tiểu tử này, vậy trong lòng lại khó chịu. Lần này, khiến cho Long Phi Vũ lâm vào thế có hơi khó xử. Lúc này Cổ Mặc cũng đã đi tới, nhìn Dương Lỗi mà nói, tiểu tử thúi, không biết tôn kính trưởng bối. Long trưởng lão chính là Thái thượng trưởng lão Huyền Cơ môn chúng ta, đã làm bao nhiêu công tích cho Huyền Cơ môn ta. Tiểu tử ngươi lại không tôn kính Long trưởng lão không nói, vẫn còn chọc giận Long trưởng lão thành như vậy. Ta liền phạt ngươi đi diện Bích Tư Quá suy nghĩ 100 năm. Dương Lỗi không khỏi hít một hơi thật sâu, xem ra lần này quả là độc, quá độc ác. 100 năm a, 100 năm này, vậy của cải của chính mình đều đã sa xuống. Nếu như diện Bích Tư Quá suy nghĩ 100 năm, vậy chính mình còn có cái gì mà cạo đầu. Cái này quả thực chính là muốn lấy mạng mình a, phải biết rằng chính mình đâu phải là dùng phương pháp tu luyện bình thường, mà là dựa vào việc đánh quái thăng cấp. Nếu như chính mình diện Bích Tư Quá suy nghĩ, thì chuyện đó chỉ còn đánh rắm vì ngay cả bóng dáng quái vật đều không thấy được. Nếu nói như vậy, vậy thì còn không bằng chính mình phản loạn ra khỏi Huyền Cơ môn. Thời gian 100 năm, chính mình tối thiểu có khả năng phi thăng thượng giới, thậm chí chính mình cũng có thể trở thành Đại La Kim Tiên cũng nói không chừng. Cho nên vô luận như thế nào, Dương Lỗi này là không thể đồng ý. Cổ lão, cái này thứ cho việc khó lòng tuân mệnh.
tiểu tử tự nhận là không sai, tại sao phải đi diện Bích Tư Quá để suy nghĩ? Nhưng lại là phải nghĩ 100 năm. Dương Lỗi lập tức liền phản bác, lão nhìn Cổ Mặc, một chút cũng không có ý tứ nhượng bộ. Không sai, Tiểu Lỗi nói không sai. Cổ lão đầu, ngươi đừng trách ta trở mặt. Dựa vào cái gì muốn cho Tiểu Lỗi đi diện Bích 100 năm? Chu Nhiên tự nhiên cũng là đứng về phía đồ đệ của mình. Định đùa gì à, muốn cho đồ đệ của mình diện Bích 100 năm, hắn lại không có gì sai. Coi như là có sai, thì đó cũng là lỗi của Long Phi Vũ này, là hắn chủ động đi tìm đồ đệ Dương Lỗi của mình gây phiền toái. Cho nên Chu Nhiên sẽ không nhượng bộ chút nào. Lão là cường giả cảnh giới tạo hóa, chính mình cũng là cảnh giới tạo hóa. Điều khác nhau duy nhất chính là hắn còn lực lượng dồi dào, sức sống ngoan cường. Hiện nay khó khăn lắm trải qua một nửa thọ nguyên, đúng là cơ hội hoàng kim. Mà chính mình chính là tuổi thọ sắp hết không còn sự dư thừa mà thôi. Nhưng nếu như đích thực đánh nhau, vậy ai thắng ai thua vẫn còn không nhất thiết. Đúng vậy, Cổ lão, diện Bích Tư Quá để suy nghĩ 100 năm, thế này thật sự là rất nghiêm trọng. Trương Dật làm sư phụ thứ nhất của Dương Lỗi, đương nhiên cũng cần nói hộ cho Dương Lỗi, tự nhiên cũng không muốn đồ đệ của mình bị giam tại Tư Quá để suy nghĩ hơn 100 năm. Mặc dù nói đối với người tu luyện mà nói, 100 năm không coi là cái gì, chỉ thoáng mà qua. Nhưng tại Huyền Cơ Môn, nếu như diện Bích 100 năm như vậy thì đích xác chính là trừng phạt, hơn nữa còn là trừng phạt tương đối nghiêm trọng. Bởi vì ở trên Tư Quá Nhai, nơi đó linh khí loãng, hoàn cảnh cực kỳ ác liệt. Ở nơi này 100 năm, có thể có được bao nhiêu tiến bộ? Nghe đến đó, Long Phi Vũ cũng hiểu được có hơi làm quá. Cho dù nói như thế nào, Long Phi Vũ cũng là Thái thượng trưởng lão Huyền Cơ Môn, tất cả đều phải lấy lợi ích Huyền Cơ Môn làm trọng. Đệ tử thiên tài giống như Dương Lỗi, nếu như bắt đầu bồi dưỡng thì tuyệt đối là khiến cho Huyền Cơ Môn có cơ hội một bước lên trời. Mà cái dạng trừng phạt Dương Lỗi này, thì chẳng khác nào bỏ phí 100 năm của hắn. Thời gian 100 năm này đủ để cho tu vi thiên tài như hắn đạt tới một cảnh giới rất cao. Theo phỏng đoán thận trọng nhất, tu vi của hắn tối thiểu cũng sẽ đạt tới ngũ khí triêu nguyên, thậm chí cao hơn. Mà từ tình huống này để xét, hắn tại cấp bậc võ thần đã có thực lực ngũ khí triêu nguyên, nếu mà đích thực đạt tới ngũ khí triêu nguyên, vậy sẽ là một loại cảnh tượng như thế nào? Cho nên mặc dù Long Phi Vũ rất khó chịu với Dương Lỗi, nhưng mà nghe được Cổ Mặc đã nói như thế thì vẫn lắc đầu nói, không có nghiêm trọng như vậy, Cổ lão cũng không tất như thế. Diện Bích Tư Quá 100 năm, trừng phạt như vậy đích xác là quá nặng. Theo ta thấy liền phạt hắn diện Bích Tư Quá 1 năm. Chương 659, 10 năm ước hẹn. 1. Nghe được lão gia hỏa Long Phi Vũ đó lại là nói hộ cho mình, Dương Lỗi lúc đầu có hơi kinh ngạc. Nhưng rồi trong lòng lại suy nghĩ, lão tiểu tử đó không phải là lấy lui làm tiếng chăng? Hắn nghĩ thầm, nếu quả thật là như vậy, thế thì lão gia hỏa này thật đúng là đủ thâm. 1 năm rất nhẹ. Cổ Mặc lắc đầu, kỳ thật bọn họ đều phát sinh hiểu lầm ý tứ của mình. Với quan hệ giữa mình và Dương Lỗi, với quan hệ giữa Dương Lỗi và cháu gái Cổ Tĩnh của mình, nếu như chính mình thật muốn khiến cho Dương Lỗi đi Tư Quá Nhai diện Bích 100 năm như thế, vậy thì nguy rồi. Khi đó đứa cháu gái bảo bối kia mà không giật sạch toàn bộ râu của mình, đó mới là chuyện kỳ lạ. Ta xem ra vẫn 100 năm, nhưng mà nơi diện Bích Tư Quá không phải Tư Quá Nhai, mà để cho Tiểu Lỗi đi Tỉnh Tư Các. Tỉnh Tư Các. Trương Dật há miệng, đến Tỉnh Tư Các này nghỉ hơn 100 năm. Đó căn bản không phải trừng phạt, mà xem như phần thưởng. Phải biết rằng trong Tỉnh Tư Các linh khí đầy đủ, nhưng lại có nhiều vô số kẻ bút tích tiền nhân lưu lại. Đây là để cho một số người vào lúc tu vi đạt tới tắc nhãn bình cảnh đi ngộ đạo, bên trong đó để lại nhiều vô số kẻ kinh nghiệm của tiền nhân, thậm chí còn có ngộ đạo cảnh giới. Nếu như có thể tìm hiểu một chút, thì đối với tu hành kia của bản thân tuyệt đối là có thêm sự trợ giúp thật lớn. Lúc này Cổ lão lại là khiến cho Dương Lỗi đi Tỉnh Tư Các suy nghĩ trong hơn 100 năm, thế này nào có phải trừng phạt, mà là phần thưởng cực lớn a. Long Phi Vũ cũng ngây ngẩn cả người. Đúng là lão thật không ngờ, Cổ Mặc lại là có ý tứ này. Cái này thì trừng phạt ở chỗ nào? Trong lòng lão quả thực cũng khó chịu, vì vậy lên tiếng, Cổ lão, như vậy chỉ sợ không tốt chứ. Tỉnh Tư Các chính là nơi để cho những người tu luyện có tu vi mắc vào chốt chặn bình cảnh được yên tĩnh suy nghĩ. Hiện nay tiểu tử Dương Lỗi này phạm vào sai lầm lại để cho hắn đi vào trong đó tu luyện. Thế này thì dù nói như thế nào, đều không thích hợp chứ. Cái gì gọi là phạm vào sai lầm, từ lúc nào mà ta trở thành người phạm sai lầm vậy? Chẳng lẽ nguyên nhân chính là bởi vì thu thập một phen cái tên tiểu tử mở miệng là nói ra những lời cuồng ngôn kia sao? Trong lòng Dương Lỗi bất mãn, lại mở miệng nói tiếp, hơn nữa, ta đánh hắn cũng là bị bất đắc dĩ. Ta cũng không chủ động trêu chọc hắn, là chính hắn dâng lên tận miệng để chịu bị đánh, ngoài ra, ta nghĩ, đây xem như luận bàn với nhau cũng được mà. Miệng lưỡi bén nhọn. Long Phi Vũ nói, tiểu tử, món nợ này của ngươi sớm muộn ta cũng sẽ thanh toán với ngươi. Yên tâm, ta sẽ không tự mình động thủ, ngươi cũng không đáng để cho ta động thủ. Ta sẽ để cho Tiểu Ly thu thập ngươi, đây là chuyện giữa ngươi và hắn.
Lão cứ nói cái tên thủ hạ bại tướng này sao? Ha ha, tiểu tử ta, nếu hắn muốn đánh thắng ta, chỉ sợ đời này cũng không cơ hội. Chỉ có chờ kiếp sau, nhưng mà kiếp sau cũng không có khả năng. Nói ngắn lại, hắn vĩnh viễn đều không có cơ hội đánh thắng ta. Dương Lỗi tràn đầy khinh thường. Tiểu tử, không biết trời cao đất rộng. Thu thập ngươi, không cần kiếp. Chỉ sau 1 năm, Tiểu Ly tất nhiên có khả năng thu thập ngươi. Long Phi Vũ trong lòng rất khó chịu. Lão nghĩ bản thân mình chính là nhân vật cấp bậc thiên tài. Ngày đó chính mình mới vừa vào Huyền Cơ môn, trong cùng thế hệ thì luôn chiếm cứ ưu thế tuyệt đối. Không chỉ có là đứng đầu trong cùng thế hệ ở Huyền Cơ môn, mà lại còn là ở trong lớp người trẻ tuổi thiên tài hàng đầu tại cả đại lục sùng võ khi đó. Mà hiện nay đệ tử của mình lại bị Dương Lỗi đánh giá như vậy thì trong lòng đương nhiên không thoải mái. Lão nhất định phải khiến cho đệ tử té ngã ở nơi nào, liền đứng lên tại chỗ đó. 1 năm. Thế này chỉ sợ không được, quá ngắn. Ta cho lão 10 năm, sau 10 năm, ta sẽ quay về Huyền Cơ môn chờ tiểu tử kia đến khiêu chiến. Dương Lỗi phải lại ở chỗ này chờ 1 năm sau, chính mình còn cần đi đại lục vô cực. Cả đại lục vô cực lớn như vậy, chính mình mà muốn trở thành người thống trị ở chỗ đó thì cũng không phải chỉ 1 năm 2 năm là có khả năng làm được. 10 năm, phỏng đoán đã là mức thận trọng. Trong thời gian 10 năm, chính mình hẳn là cũng có thể trở thành cửu cực tạo hóa, thậm chí cao hơn cấp bậc cửu cực tạo hóa, thăng bậc tiến giai đến cảnh giới thiên tiên. 10 năm. Hảo, liền 10 năm. Sau 10 năm, tại Huyền Cơ môn, ngươi và Mộ Dung Ly trở lại một lần quyết đấu. Long Phi Vũ suy nghĩ một chút, tiểu tử này không phải là tự tin quá. Nói thật, nếu như là thời gian vẻn vẹn 1 năm, chính mình thật đúng là không có quá lớn nắm chắc có thể khiến cho đồ đệ của mình Mộ Dung Ly vượt hơn Dương Lỗi. Nhưng mà nếu như là thời gian 10 năm như thế, vậy lão liền không cần thiết lo lắng. Với thực lực của mình, với tài nguyên phong phú của chính mình, thời gian 10 năm thực sự là có thể làm cho Mộ Dung Ly tiến vào cảnh giới lục đạo luân hồi, thậm chí là cấp bậc thất tinh luyện cương. Hảo, nơi này có nhiều nhân chứng như vậy, nếu ngươi định nghĩ tới chuyện không thừa nhận, thì đó cũng là không có khả năng. Ngươi xác định sao? Dương Lỗi nheo mắt lại, cực kỳ tự tin nhìn Long Phi Vũ mà hỏi. Hừ, Long Phi Vũ ta cho tới bây giờ đều là nhất ngôn cửu đỉnh, tiểu tử kia, hy vọng ngươi sau 10 năm vẫn còn có thể giữ được kiêu ngạo như vậy. Long Phi Vũ lạnh nhạt hầm hừ một tiếng, tiểu gia hỏa này lại dám chất vấn chính mình, quả thực rất làm cho người ta căm tức, vì đạt được công bằng, như vậy lần này, chuyện ngươi vô lễ đối với ta thì ta cũng không so đo với ngươi, cho nên lần này cũng không cần phải để ngươi đi diện Bích Tư quá. Nhưng mà chuyện Cẩu Tư Nhiên, ngươi còn phải cấp ta một thông báo. Cẩu Tư Nhiên rốt cuộc không phải là do ngươi giết. Yên tâm. Mặc dù là ngươi giết thì hiện tại ta cũng sẽ không làm gì đối với ngươi, muốn thu thập ngươi, ta cũng phải chờ đợi sau khi nhận được ước hẹn 10 năm này trôi qua. Tiếp theo Long Phi Vũ nói với Cổ Mặc, Cổ lão, tiểu tử này liền không để cho hắn diện Bích. Nếu không sau 10 năm mà bị thua, tiểu tử này lại sẽ nói thắng không phục. Như vậy sao được, tiểu tử này không tôn kính Long trưởng lão ngươi. Ta cho rằng có lẽ để hắn bế quan 100 năm thì tốt hơn. Cổ Mặc nghe vậy lắc đầu nói, không cần phải thế, nếu tiểu tử này đúng là bất kính đối với ta, thì ta cũng không trách cứ hắn. Cho nên, việc trừng phạt này cũng không cần phải có. Long Phi Vũ trong lòng vẫn còn mơ hồ không rõ ràng lắm. Nếu như là diện Bích 100 năm như thế, vậy thật sự là cơm canh đều đã nguội ngắt. Khi đó mà vẫn còn so sánh võ, thì cũng không có bất cứ ý nghĩa gì. Chương 660, 10 năm ước hẹn. 2. Nếu Long trưởng lão nói như vậy thì việc này coi như xong. Cổ Mặc thấy Long Phi Vũ kiên trì, cuối cùng cũng đành gật đầu, tiếp theo nói với Dương Lỗi, ngươi còn không mau cảm ơn Long trưởng lão khoan hồng độ lượng. Dương Lỗi nào có ý định nhận lỗi đối với lão tiểu tử đó. Mặc dù nhìn bề ngoài thì lão gia hỏa này thật sự là còn trẻ, nhưng tuổi thực tế cũng không ít. Ở chỗ này, chỉ sợ ngoại trừ Chu Nhiên và Cổ lão ra thì những người còn lại mà có tuổi tác lớn hơn so với lão, thật đúng là không có. Dáng dấp soái ca tiểu bạch kiểm kia của lão khiến cho Dương Lỗi không khỏi sinh ra ý nghĩ so sánh thú vị. Người này, phải chăng là ông già thỏ chứ? Như thế nào, lời của ta ngươi cũng không nghe sao? Cổ Mặc nhìn thấy Dương Lỗi bất động, liền trợn mắt liếc nhìn hắn mà nói. Dương Lỗi bất đắc dĩ không thể làm gì khác hơn là đi tới trước mặt, nhìn Long Phi Vũ rồi thi lễ mà nói tiếp, thật xin lỗi, Long trưởng lão, là tiểu tử động chạm đến lão nhân gia ngài, hy vọng lão nhân gia ngài tha thứ. Được rồi, ta chấp nhận lời xin lỗi của ngươi, hy vọng ngươi tu luyện thật tốt. 10 năm sau sẽ không làm cho ta thất vọng, cũng không khiến cho mọi người thất vọng. Long Phi Vũ xua xua tay, nhưng trong lòng cũng âm thầm vui mừng. Có thể làm cho tiểu tử này mở miệng nói xin lỗi, đúng là thật không dễ dàng. Ngoài ra, nhìn vẻ mặt yếu xìu của Dương Lỗi mà tâm tình của Long Phi Vũ đúng là tốt hơn rất nhiều. Sau khi đám người Long Phi Vũ rời khỏi đây, Dương Lỗi trở lại trong nhà mình. Lúc này chỉ còn có mấy người Chu Nhiên, Cổ Mặc, Trương Dật lưu lại.
tiểu tử ngươi, rốt cuộc là xảy ra chuyện gì? Nói đi, Cẩu Tư Nhiên kia có đúng là ngươi giết không? Vừa mới đi vào trong phòng ngồi xuống, Trương Dật liền nghiêm mặt, nhìn chăm chú Dương Lỗi mà hỏi. Là con giết. Tên kia lại dám uy hiếp con, còn muốn bắt Tiểu Ngọc để đối phó con. Trong cơn giận dữ con đã giết chết hai người hắn và Huyền Si. Hai người này hiện tại mặc dù vẫn chưa chết, nhưng so với chết cũng không khác gì lắm, không có sự khác nhau quá lớn nào. Dù sao việc này cũng không cần phải giấu giếm. Mặc dù là nói ra thì cũng không có việc gì. Dương Lỗi liền không tin, chẳng lẽ mấy ông lão này còn có thể bởi vì một trưởng lão xấu rành rành và một người của Huyền gia mà trở mặt với chính mình hay sao? Tiểu tử ngươi, thật sự là to gan lớn mật. Trương Dật thấy hắn thừa nhận thẳng thừng như vậy, thì vẫn sửng sốt một phen, rồi mới nói tiếp, mà ngay cả ta cũng không dám giết Cẩu Tư Nhiên, tiểu tử ngươi lại dám lấy tánh mạng của hắn. Ngươi cũng đã biết, nếu như là Long trưởng lão liều lĩnh muốn giết ngươi, báo thù cho Cẩu Tư Nhiên, thì mặc dù là cổ lão cũng chưa chắc có khả năng chống đỡ được. Thôi đi, đừng trách hắn. Nếu chuyện đã như vậy, dẫu nói thêm nữa cũng không có tác dụng. Huống chi Long trưởng lão không phải không so đo chuyện này sao? Cổ Mặc có hơi xua xua tay mà nói. Cổ lão, tiểu tử này nếu không đánh cho nó một trận, liền làm sập trời đó. Trương Dật nói. Không có việc gì, người trẻ tuổi thì phải hoạt bát một chút rồi hãy nói sau. Cái con chó nhỏ kia, giết thì đã giết, lại dám nghĩ đến việc bắt được con dâu của ta làm mồi dụ, có giết hắn cũng xứng đáng. Người như vậy, ở lại Huyền Cơ Môn, cũng là lãng phí tài nguyên, giết rất hay. Giọng điệu của Chu Nhiên cũng là cực kỳ bảo vệ Dương Lỗi. Hai vị sư phụ, cổ lão. Những việc lặt vặt này mọi người liền không cần lo nữa. Chẳng qua là một chút việc nhỏ mà thôi, bản thân tiểu tử có lẽ có thể xử lý. Dương Lỗi đáp. Hừ, cái đồ tiểu hỗn đảng ngươi vẫn còn mở miệng nói mà không biết xấu hổ. Nói cho ngươi, nếu như không phải có ta lại còn hai vị sư phụ của ngươi cùng nói thêm, thì tiểu tử ngươi có mấy cái mệnh nữa cũng không đủ giết. Cổ lão thấy tiểu tử này vẫn có thái độ như không sao cả, thì lập tức cũng có chút giận, quát khẽ. Đây không phải không có việc gì sao? Cổ lão ngài không cần lo lắng. Cho dù Long Phi Vũ kia thực sự muốn giết con, thì hắn cũng không có năng lực kia. Dương Lỗi cười nói, hiện nay chính mình đã hoàn toàn khống chế thế giới mộng huyễn, mà Long Phi Vũ kia cũng không phải người tu luyện quy luật hệ không gian. Cho nên nếu như chính mình không đối phó được lão ta, cho dù là đánh không thắng, chạy không thoát, như vậy chính mình cuối cùng vẫn có khả năng tiến vào trong thế giới mộng huyễn để tị nạn. Cho nên đối với Dương Lỗi mà nói, trừ phi đối phương nắm giữ lực lượng của quy luật hệ không gian, hơn nữa tu vi còn phải cao hơn mình, nếu không chính mình căn bản không có thời gian, khiến cho chính mình lại lần nữa tiến vào trong thế giới mộng huyễn. Được rồi, những việc lặt vặt này đừng nói, nhưng mà một mình ngươi phải tu luyện thật tốt. Chu Nhiên nhìn Dương Lỗi, nhớ ra tu vi cảnh giới hiện nay của Dương Lỗi đã biến thành như vậy, ngay cả võ giả với cảnh giới bình thường thông huyền cũng không hề biểu hiện ra ngoài. Phải biết rằng, một lần vừa rồi, đây chính là ký ức của Chu Nhiên còn nhớ đầy đủ rõ ràng. Mà vào đúng lúc đó Dương Lỗi tu vi khá yếu, nhưng lại là âm dương nhị khí, thậm chí đạt tới cấp bậc tam hoa tụ đỉnh, vì vậy lão hỏi, tiểu Lỗi, thế này rốt cuộc là xảy ra chuyện gì? Tu vi của ngươi, hiện nay làm sao như thế nào có thể rơi xuống cấp bậc võ thần đại viên mãn? Chẳng lẽ tiểu tử ngươi sử dụng bí pháp, do đó làm xảy ra chuyện tu vi của ngươi giảm xuống? Điểm này thật đúng là khiến cho Dương Lỗi có hơi đau đầu, giải thích như thế nào mà tu vi của chính mình rơi xuống đến cấp bậc võ thần. Điều này đích xác là một vấn đề lớn. Nếu như không nói rõ ràng ra, như vậy bọn họ khẳng định sẽ không chịu để yên. Nhất định phải làm cho rõ ràng. Mà hiện tại vấn đề là, chính mình phải nói dối như thế nào mới có thể lọt qua cửa ải này. Chính mình dẫu sao cũng không có khả năng nói ra chuyện bản thân mình có được một thế giới, nói ra việc của chính mình ở trong thế giới vị diện kia. Đây chính là bí mật tuyệt đối của mình, khẳng định không thể nói cho những người khác. Thế nào, những việc lặt vặt này mà ngươi còn muốn gạt chúng ta? Đối với biểu hiện như vậy của Dương Lỗi thì cổ lão cũng có chút bất mãn. Tiểu tử này, chuyện quan trọng như vậy lại đều không nói ra. Kỳ thật, nó vẫn có liên quan đến Cẩu Tư Nhiên. Tu vi hai người Cẩu Tư Nhiên và Huyền Si không yếu, hơn nữa trên người Cẩu Tư Nhiên vẫn còn có một món tiên khí phỏng chế. Ở trong tay hắn, đó là có uy lực vô cùng vô tận. Đệ tử đành lợi dụng trận pháp, giết chết hai người bọn họ. Dương Lỗi vừa nghĩ vừa nói, nếu như không phải nhờ có trận pháp, thì ai chết ai sống vẫn còn không chắc chắn. Có điều mặc dù con giết được hai người bọn họ, nhưng mà là thắng thảm. Tu vi của con bởi vì thi triển bí pháp đặc biệt, do đó làm cho tu vi sụt xuống. Chương 661, chuẩn bị trước khi đi đại lục vô cực. Cẩu Tư Nhiên lại thực sự cấu kết với người ngoài để đối phó đệ tử Huyền Cơ Môn ta, rất đáng hận. Giết được là tốt, giết được là tốt. Trương Dật vỗ bàn quát lên. Trương Dật là người ghét nhất những kẻ cấu kết cùng bên ngoài, làm hại đệ tử trong môn phái.
cho nên đối với việc Dương Lỗi giết chết Cẩu Tư Nhiên thì vỗ tay trầm trồ khen ngợi. Nhưng mà điều khiến cho Trương Dật lo lắng chính là, tu vi của Dương Lỗi bị giảm xuống, liệu có phải lưu lại di chứng gì hay không? Nếu mà là như vậy, thế thì liền mất nhiều hơn được. Vậy tình huống của ngươi hiện tại thế nào? Để ta xem nào vết thương của ngươi như thế nào, có đúng là không có thể khôi phục được hay không? Chu Nhiên quan tâm hỏi, đây chính là chuyện quan hệ đến tương lai phát triển của Dương Lỗi, không đại khái được. Mà hiện nay Dương Lỗi chính là đệ tử duy nhất của mình, còn về phần người đệ tử kia ở Tu La Điện, Chu Nhiên đã từ bỏ. Lúc này Dương Lỗi mới là đệ tử đích thực của mình. Đối với sự an toàn của Dương Lỗi, đương nhiên là lão phi thường quan tâm. Dương Lỗi thấy bọn họ quan tâm đến mình như thế, trong lòng tự nhiên cũng là cảm động. Từ lúc chính mình đi tới thế giới này, không, hẳn là phải nói, chính mình bị phụ thân Dương Lỗi đè nén, hắn là một người chuyên môn ức hiếp. Mười mấy năm trừ Dương Nguyệt và Đông Phương Tiểu Vũ quan tâm đến hắn, liền không ai đã để ý tới hắn. Mà ngay vào lúc này có nhiều người quan tâm đến mình như vậy, trong lòng Dương Lỗi vẫn cảm động hết sức. Sư phụ, con không sao, người yên tâm. Hiện tại tu vi cảnh giới của con mặc dù chỉ là võ thần đại viên mãn, nhưng sức chiến đấu đích thực của con thì người đã thấy được, mặc dù là võ giả cảnh giới tam hoa tụ đỉnh, thì con cũng nắm chắc đánh bại, thậm chí còn giết chết đối phương. Cho nên, mọi người không cần thiết lo lắng. Cứ để ta nhìn một cái, xem có đúng là không có di chứng hay không. Nếu như mà có di chứng, đây chính là một chuyện phiền toái. Có lẽ cẩn thận hơn một chút thì thật là tốt. Cổ Mặc cũng vừa nói, cho nên, Dương Lỗi, ngươi hãy để cho chúng ta nhìn một cái. Không có việc gì tốt nhất, nhưng không sợ nhất vạn chỉ sợ vạn nhất. Được rồi. Thấy bọn họ kiên trì như thế, Dương Lỗi cũng chỉ đành gật đầu, tỏ vẻ đồng ý. Thấy Dương Lỗi gật đầu, Chu Nhiên liền tự đưa chân khí của mình vào trong cơ thể Dương Lỗi, để xem xét tình huống của Dương Lỗi. Đương nhiên Dương Lỗi tận lực che giấu chân khí trong cơ thể, hơn nữa còn khiến cho những pháp bảo trong cơ thể, ví dụ như không động ấn, ví dụ như kiếm tháp, còn có thế giới châu kia, tất cả đều che giấu đi. Những thứ này là không thể để bị bại lộ. Sau lần kiểm tra này, Chu Nhiên không hề phát hiện tình huống dị thường nào, cho nên liền cũng an tâm. Sau này nếu như gặp phải vấn đề tương tự như vậy thì nói cho chúng ta biết trước. Chúng ta có khả năng giúp ngươi giải quyết, ngàn vạn lần không nên hành động theo cảm tính, biết không? Vạn nhất nếu mà xảy ra vấn đề gì, thì ngươi để cho mấy lão gia hỏa chúng ta phải làm sao bây giờ? Nhìn Dương Lỗi, Chu Nhiên vẫn rất tức giận. Tiểu tử hỗn này, chuyện như vậy, nếu nói cho mình thì căn bản là sẽ không phát sinh tình huống tu vi sụt giảm như vậy. Nhưng bọn hắn nào biết đâu rằng, tu vi sụt giảm này, căn bản là không phải Cẩu Tư Nhiên và Huyền Si gây ra được. Tu vi của bọn họ mặc dù không tồi, nhưng vẫn còn không đến mức khiến cho Dương Lỗi phải chật vật như vậy. Nguyên nhân đích thực của chuyện tu vi bị sụt giảm, bởi vì là thế giới mộng huyễn của mình bị Lộ Ti xâm lấn. Đương nhiên những việc lặt vặt này, Dương Lỗi vẫn không dám nói cho bọn họ. Mặc dù bọn họ đã xem như người mà chính mình có thể tín nhiệm. Lần sau sẽ không làm thế này nữa. Dương Lỗi cười hắc hắc mà nói. Cái đồ tiểu tử thúi, còn dám có lần sau. Nếu mà có lần sau, ta liền cắt đứt chân của ngươi, hoặc là cấm đoán bế qua ngươi, để ngươi diện bích tư quá suốt 300 năm giá. Trương Dật nghe vậy liền trợn trừng mắt lườm mà nói. Quá độc ác, sư phụ, người làm thế này cũng quá độc ác đi, 300 năm. Câu này mà người cũng nói được. Dương Lỗi giật mình la lên. Chính là khiến cho tiểu tử ngươi sợ hãi, nếu không trí nhớ của tiểu tử ngươi là sẽ không kéo dài được lâu. Trương Dật thấy Dương Lỗi sợ hãi, thì đúng là cực kỳ vừa lòng. Đúng rồi, hai vị sư phụ, còn có Cổ lão, con có chuyện muốn nói với mọi người. Dương Lỗi nhìn ba người mà nói. Chuyện gì, lề mề, nói ra là được. Có đúng là lại gây tai họa hay không? Trương Dật bảo. Cái này, các vị sư phụ phát sinh hiểu lầm, con đương nhiên không phải gây họa, con đây là người an phận thủ thường thì làm sao có thể sẽ gây họa được. Nhưng mà con muốn đi tìm nhị tỷ Dương Nguyệt của mình. Con đã đáp ứng với tỷ, muốn đi gặp tỷ. Dương Lỗi nói. Là chuyện này a, không có việc gì, đi được. Chu Nhiên nhìn Dương Lỗi gật đầu nói, nếu có vấn đề gì thì ta có khả năng đưa ngươi đến đó. Dương Lỗi lắc đầu, cái này không cần, đệ tử vẫn còn có một việc, đó chính là con muốn đi tìm mẫu thân của mình. Mẫu thân của ngươi? Không sai, mẫu thân của con tại Đại Lục Vô Cực, cho nên lần này con tính toán sau khi đi gặp nhị tỷ Dương Nguyệt của mình, sẽ phải xuất phát đi Đại Lục Vô Cực tìm kiếm mẫu thân của con. Dương Lỗi nhìn ba người, trong lòng vẫn tương đối lo lắng. Bọn họ đều là thật lòng quan tâm đến chính mình, nhưng cũng đúng là vì bọn họ quá quan tâm tới mình nên có thể sẽ không để cho chính mình đi Đại Lục Vô Cực. Bởi vì Đại Lục Vô Cực không giống với Đại Lục Sùng Võ. Ở bên kia có thể nói là cao thủ nhiều như mây, cao thủ cảnh giới tạo hóa, cũng không ít ỏi giống như Đại Lục Sùng Võ. Một đại môn phái của bọn họ, cao thủ cảnh giới tạo hóa trong đó còn có hơn 10 người. Không giống Đại Lục Sùng Võ,
7 đại tiên tông thì Huyền Thiên Tông nhiều nhất cũng vẻn vẹn chỉ có 5 người mà thôi, có thể thấy được cao thủ cảnh giới tạo hóa quá mức ít ỏi ra sao. Ngươi muốn đi đại lục vô cực? Cái này không được, tuyệt đối không được. Dương Lỗi vừa mới dứt lời, Cổ Mặc liền mở miệng cự tuyệt, đại lục vô cực quá nguy hiểm, hơn nữa hiện tại đường sang đại lục vô cực trở nên cực kỳ nguy hiểm. Đường đi duy nhất chính là thông qua vô tận chi hải. Nhưng mà vô tận chi hải là một trong tam đại cấm địa, nơi đó nguy cơ trùng trùng, đi vào đó là cửu tử nhất sanh. Hơn nữa chúng ta lại không thể đi cùng ngươi. Cho nên, việc đi đại lục vô cực này, ngươi có lẽ hết hy vọng đi. Đúng vậy, đại lục vô cực quá mức nguy hiểm, cho nên lần này đây, ta cũng không đồng ý, Trương Dật lập tức phụ họa. Chương 662, Tiên Phù. 1. Không sai, đại lục vô cực cường giả như mây, nguy cơ tứ phía. Chỉ một lần không cẩn thận chính là vạn kiếp bất phục. Tiểu Lỗi, đại lục vô cực thì ta cũng không đồng ý để ngươi đi. Chu Nhiên cũng nói. Đại lục vô cực, Chu Nhiên mặc dù đã từng đi qua, nhưng tại đại lục kia, cường giả thật sự là nhiều lắm. Lúc ấy Chu Nhiên tại đại lục sùng võ cũng coi là người nổi bật, nhưng mà khi đến đại lục vô cực mới phát hiện, thực lực của mình, căn bản kém đến quá xa, ngay cả xếp hàng 30 người đứng đầu đều không đạt được. Mà ở đại lục sùng võ, tối thiểu lão có khả năng xếp hạng đến 10 người đứng đầu. Có thể thấy được đại lục vô cực cường đại ra sao. Đại lục vô cực, con là không thể không đi. Cho nên hai vị sư phụ, Cổ lão, mọi người khuyên con cũng không có tác dụng. Trừ phi con chết, nếu không chuyện đại lục vô cực thì là con nhất định phải đi. Dương Lỗi nói với giọng điệu cực kỳ kiên quyết. Nói giỡn, nếu như không đi đại lục vô cực, như vậy chính mình chẳng phải là thảm. Nhiệm vụ vô phương hoàn thành, vậy thì chính mình còn nói gì đến chuyện thăng cấp. Phải biết rằng khống chế đại lục vô cực, nhiệm vụ này mặc dù không có thời gian hạn chế, nhưng trong lòng Dương Lỗi thật sự rõ ràng. Nếu đây là nhiệm vụ chủ yếu của hệ thống, như vậy nếu như không được hoàn thành thì nhất định là có hạn chế, có trừng phạt. Nếu như không hoàn thành, như vậy chính mình rất khó bay lên cấp bậc cao hơn. Mục tiêu của mình chính là đỉnh cao tồn tại, phải tìm được con đường quay về thế kỷ 21. Nên nhiệm vụ quan trọng này, nhất định phải hoàn thành. Tại sao mà ngươi lại không chịu mở mang đầu óc như vậy? Không nói đại lục vô cực nguy hiểm như thế nào, chỉ nói tới vô tận chi hải đi thông đại lục vô cực cũng là nguy cơ trùng trùng. Với tình huống hiện tại của ngươi, nếu muốn đi đến đại lục vô cực thì đó là cửu tử nhất sanh. Trương Dật nhìn thấy Dương Lỗi kiên quyết như vậy, trong lòng cũng là bất đắc dĩ. Đối với tính cách của đệ tử Dương Lỗi này thì lão thật sự biết rõ ràng. Một khi chuyện đã quyết định thì căn bản hắn sẽ không thay đổi, mặc dù là bắt hắn xích lại thì hắn cũng nghĩ tất cả biện pháp để rời khỏi. Dẫu nguy hiểm cũng phải đi. Bởi vì vấn đề này quan hệ đến thân thế của con. Nếu như con không đi, liền không giải được bí ẩn này. Như vậy nếu con muốn đạt được vô thượng võ đạo thì căn bản không có khả năng. Cho nên vì tất cả điều này, con nhất định phải đi đại lục vô cực, bất kể nguy hiểm đến đâu. Ánh mắt Dương Lỗi vô cùng kiên định. Được rồi, ta không nói được ngươi. Nhưng mà nếu ngươi muốn đi thì có khả năng để cho ta và Chu trưởng lão đi cùng với ngươi. Trương Dật suy nghĩ một chút, giảm xuống một nấc thứ yếu. Cái này không được. Hai vị sư phụ, làm thế nào mà con có thể để cho hai người cùng đi theo con mà chịu mạo hiểm? Hơn nữa vô tận chi hải kia quá nguy hiểm, chỉ người nào có tu vi dưới cảnh giới thông huyền mới có một tia cơ hội nhỏ nhoi. Ai có tu vi cao hơn thông huyền mà đi thì quả thực chính là một con đường chết. Cho nên, hai vị sư phụ, ý tốt của hai người thì con xin lĩnh, còn chuyện đại lục vô cực này là việc của con, có lẽ do chính con đi giải quyết thì tốt hơn. Dương Lỗi nghe Trương Dật nói muốn đi cùng chính mình, điều này khẳng định không được. Mặc dù nói, chính mình có lẽ có biện pháp mang bọn họ tới đó, nhưng dẫn bọn họ đi thì chính mình chẳng phải là bị buộc kìm tay kìm chân sao? Bởi vì có rất nhiều chuyện, là không thể để cho bọn họ biết đến. Ai? Cái đồ tiểu tử thúi nhà ngươi, thật sự là muốn làm chúng ta tức đến chết sao? Chu Nhiên đương nhiên cũng đã rõ tính cách tên đồ đệ này của mình. Nhưng mà điều hắn nói cũng đích thật là sự thật, vô tận chi hải kia đã xảy ra thay đổi, không hề là giống như trước nữa. Hiện tại nếu như là người có tu vi vượt qua cấp bậc thông huyền xông qua đó, thì đấy thật sự chính là cửu tử nhất sanh. Không, phải nói là chết nhiều hơn sống. Có thể nói, qua nhiều năm như vậy, cường giả xông vào vô tận chi hải nhiều không kể xiết, thế nhưng không có một người có thể sống sót. Cũng đúng là bởi vì nguyên nhân này mà mấy trăm năm nay, liền không còn có cường giả đi vào vô tận chi hải. Có điều trong vô tận chi hải kia, mặc dù là nguy cơ trùng trùng, nhưng kho báu bên trong cũng là rất nhiều. Nghe nói tiên khí so với cả 7 đại tiên tông đại lục sùng võ tổng cộng vào thì vẫn còn phải hơn rất nhiều. Cũng chính bởi vì như vậy mới hấp dẫn vô số cường giả đi vào đó mạo hiểm. Đúng như câu người vì tham mà chết, chim vì ăn mà vong. Tham lam, đó là bản tính của con người. Mà trước đây, đi tới đại lục vô cực còn có một thông đạo khác. Có điều đáng tiếc,
Thông đạo này tại nhiều năm trước đã bị phá hủy. Như thế làm cho giữa đại lục vô cực và đại lục sùng võ, cũng chỉ có vô tận chi hải kia là một con đường nối thông duy nhất. Cho nên nếu muốn đi đại lục vô cực, hoặc là người đại lục vô cực nếu muốn tiến vào đại lục sùng võ, thì cũng chỉ có một con đường này là có thể đi. Đương nhiên con đường này so với một lối thông đạo trước kia, đó là nguy hiểm hơn nhiều lắm. Nhưng mà nếu như có được thực lực tuyệt đối, tu vi có thể đột phá cấp bậc tạo hóa thì có lẽ có khả năng đi qua vô tận chi hải. Hoặc là dùng phong ấn áp chế tu vi cảnh giới, khiến cho cảnh giới bản thân duy trì tại cấp bậc võ thần, mà như vậy cũng cực kỳ nguy hiểm. Nhưng mà cũng chỉ có như vậy mới có một cơ hội có khả năng xông qua. Còn nếu như không áp chế, vậy tuyệt đối là không hề có cơ hội. Hơn nữa người nào mà phong ấn tu vi, sau khi đi qua vô tận chi hải sẽ bị pháp tắc chi lực đặc thù của vô tận chi hải gia cố phong ấn. Khi đó nếu muốn chính mình mở phong ấn ra thì sẽ gặp khó khăn. Khó khăn, thật sự là quá khó khăn. Trừ phi là lợi dụng lực lượng thiên kiếp, nhưng ai dám lợi dụng lực lượng thiên kiếp để đi mở phong ấn ra đây? Cái đó quả thực chính là tự sát. Nhiều năm qua, cả Huyền Nguyên Tinh liền không có mấy người võ giả đích thực phi thăng thượng giới. Những ai muốn đột phá để phi thăng thượng giới, không hề nghi ngờ, ai nấy đều là chết thảm dưới công kích của thiên kiếp. Chuyện này, một mình ngươi tự giải quyết cho tốt. Ta không muốn phải nghe tin tức tiểu tử ngươi đã ngã xuống. Cổ lão bất đắc dĩ không thể làm gì khác hơn là đồng ý với sự lựa chọn của Dương Lỗi. Yên tâm đi, cổ lão cùng hai vị sư phụ. Đệ tử là ai, mọi người còn không biết sao? Con cũng sẽ không đánh trận chiến mà không có nắm chắc. Huống chi, mọi người đều nói rằng con là người có được mạng lớn. Nếu có được mạng lớn, lại được trời cao chiếu cố, vậy thì lại làm sao có thể dễ dàng ngã xuống như vậy được. Cho nên, cái này mọi người không cần thiết lo lắng, tiểu tử ta từ trước tới nay đều là phúc lớn mạng lớn, sẽ không thể chết dễ dàng như vậy. Dương Lỗi cười ha hả nói tiếp. Chương 663, Tiên Phù 2. Hơn nữa, tiểu tử con mặc dù cảnh giới chỉ là cấp bậc võ thần, nhưng mà thực lực chân chính cũng không phải chuyện đùa. Mặc dù là cường giả ngũ khí triêu nguyên, con cũng nắm chắc chiến thắng hắn. Huống chi, nếu như không đánh lại, không phải con còn có tuyệt chiêu chạy trối chết a, cho dù nói như thế nào, tiểu tử ngươi đều phải cẩn thận là trên hết. Vạn nhất nếu là không địch lại thì ngươi cứ quay trở lại, không cần miễn cưỡng xông qua. Cổ lão vừa nói xuất ra một món đồ, đó là một quả phù triện, mặt trên có ký hiệu phong cách cổ xưa, nhưng khí tức cũng là thu kín. Không có một chút tia năng lượng nào tiết ra ngoài. Nhưng mà nhìn ký hiệu kia, ký hiệu màu vàng liền có khả năng biết, phù triện này tuyệt đối không phải phù triện bình thường. Dương Lỗi là một phù sư, làm bùa chú, đương nhiên có khả năng nhìn ra được một chút manh mối. Phù triện này cũng không phải linh phù bình thường, nó đã là cao hơn linh phù tồn tại, phỏng đoán so với tiên phù cũng không kém là bao nhiêu. Tối thiểu hẳn là tồn tại ngụy tiên phù. Vì ngụy tiên phù, đó chính là cao hơn linh phù, nhưng phẩm chất của nó lại vẫn còn không hề đạt tới cấp bậc tiên phù, cho nên gọi là ngụy tiên phù. Ngụy tiên phù này có uy lực so cùng tiên phù thì không kém là bao nhiêu. Nhưng khác nhau duy nhất của nó chính là, tiên phù đích thực bình thường có khả năng sử dụng nhiều lần. Căn cứ phẩm chất của tiên phù cấp bậc càng cao thì số lần có khả năng sử dụng cũng càng nhiều, uy lực cũng lại càng lớn. Mà tiên phù đẳng cấp phẩm chất càng thấp, thì số lần có thể sử dụng càng thấp, đồng dạng, uy lực cũng càng yếu. Nhưng ngụy tiên phù này lại khác. Uy lực của ngụy tiên phù, bình thường chỉ là tương đương với tiên phù hạ phẩm, hơn nữa, còn hơi kém một chút. Mặt khác ngụy tiên phù và tiên phù đích thực khác nhau ở chỗ, ngụy tiên phù nhiều nhất chỉ có thể sử dụng 2 lần. Sau khi sử dụng 2 lần, ngụy tiên phù này sẽ hóa thành hư vô. Mà một chút tiên phù cấp bậc đặc biệt cao, tiên phù cực phẩm thì đây chính là sự vượt trội. Chỉ cần có bổ sung năng lượng thích hợp, những tiên phù cực phẩm này thậm chí có khả năng sử dụng tiếp tục không có hạn chế. Ngụy tiên phù. Cừ thật, cổ lão ngươi thật đúng là không tiếc, đây lại là một quả ngụy tiên phù. Chu Nhiên là người biết hàng, lão vừa nhìn liền nhận ra quả phù triện này. Cái này, cổ lão, tiên phù này ta không thể nhận. Dương Lỗi vội vàng cự tuyệt. Ngụy tiên phù này có giá trị còn thấp hơn ngụy tiên khí. Có thể nói, phù triện như vậy là dùng để cứu mạng. Vào thời khắc mấu chốt, nếu có vật này thì chẳng khác nào đã xuất ra một mạng. Dương Lỗi suy đoán, miếng ngụy tiên phù này hẳn là cổ lão chuẩn bị cho bản thân mình độ kiếp mà thôi, chính mình làm thế nào có thể nhận được miếng tiên phù này của lão. Cho nên, mặc dù trong lòng có một chút ý nghĩ đối với miếng tiên phù này, nhưng Dương Lỗi cũng không tính toán nhận lấy miếng tiên phù này. Huống chi, bản thân chính là vị phù sư, muốn luyện chế tiên phù thì mặc dù hiện tại còn kém xa lắm. Nhưng Dương Lỗi tin tưởng, không được bao lâu, chính mình tất nhiên có khả năng chế tạo ra tiên phù đích thực. Cho ngươi, coi như ngươi mượn. Lần đi đại lục vô cực, nguy hiểm chồng chất. Một chút rồi mới đi. Chờ sau khi mình trở về từ đại lục vô cực cũng không trễ. Dương Lỗi đi một mình, cũng là cực kỳ thoải mái. Về phần chúng nữ đều ở trong thế giới mộng huyễn, cũng không cần Dương Lỗi lo lắng.
Không thể không nói, nữ nhân ở chung đều là nhanh chóng làm quen. Không tới một ngày, bọn họ cũng đã rất thuộc đường. Vào ngày hôm qua, lúc chúng nữ tiến vào thế giới mộng huyễn thì mới biết được, Dương Lỗi lại cứu nhiều nữ nhân Dương Ngọc Hương như vậy. Hơn nữa ai nấy đều là quốc sắc thiên hương, khó tránh khỏi lên cơn ghen. Dương Lỗi cố gắng mà không chịu nổi, không thể làm gì khác hơn là trốn ra. Dương Lỗi mới đi ra đại điện Huyền Cơ Môn, liền nghe có người gọi chính mình, nhưng lại là giọng nữ. Chương 664, lại thấy tiên khí. Âm thanh này có vẻ hơi quen tai, nhưng mà hắn cũng không nhớ ra được là ai. Người như thế này, hẳn là không quá quen thuộc với chính mình. Nếu như là người quen, như vậy chính mình khẳng định là có khả năng nhớ ra là ai. Dương Lỗi. Dương Lỗi xoay người vừa nhìn, một người nữ nhân mặc quần áo trắng tinh, mặt mũi xinh đẹp trong nháy mắt đi tới trước mặt Dương Lỗi. Bên người vẫn còn một tiểu cô nương đi theo, thiếu nữ này là Tiêu Tiêu. Mà nữ nhân có vẻ thành thục kia không phải người khác, đúng là sư phụ Liên Nhã Đình của Tiểu Ngọc. Nhưng mà Dương Lỗi lại cảm giác được nữ nhân này cũng không phải Liên Nhã Đình. Bởi vì nữ nhân này không được quyến rũ như Liên Nhã Đình, mà là có vẻ đơn thuần hơn một chút. Chẳng lẽ bọn họ là sinh đôi? Hoặc là có lẽ duyên cớ khác? Dương đại ca, ngươi như thế nào cũng không nói một tiếng liền đi. Hơn nữa xuất quan mà cũng không tìm đến người ta. Ngươi có đúng là không thích Tiêu Tiêu? Tiêu Tiêu nhìn Dương Lỗi mà nước mắt lưng tròng, dáng vẻ đáng thương như vậy, làm cho người ta không khỏi đau lòng. Dương Lỗi biết, Tiêu Tiêu nha đầu kia, mặc dù xem ra làm cho người ta thương xót, dáng vẻ cực kỳ đáng thương. Trên thực tế, nàng là đang giả bộ đáng thương, tại Huyền Cơ Môn, chính mình cũng không ít lần bị nàng lừa gạt. Tiêu Tiêu, được rồi, ngươi cũng đừng làm bộ. Dương Lỗi xoa xoa đầu Tiêu Tiêu, liền nhìn Liên Nhã Đình mà hỏi, Liên sư thúc, không biết sư thúc tìm ta có gì muốn nhắn lại? Tiểu Ngọc bọn họ đâu? Bọn họ đã xuống núi trước. Dương Lỗi đáp, không có khả năng, ngươi gạt ta à, đừng tưởng rằng ngươi là thiếu gia của Tiểu Ngọc, thì ta không có biện pháp làm khó dễ ngươi. Ta chính là sư phụ của Tiểu Ngọc, ngươi có lẽ thành thật một chút để cho Tiểu Ngọc tới gặp ta. Nữ nhân này không phải Liên Nhã Đình, mà là muội muội Liên Nhã Như của Liên Nhã Đình. Nàng chính là một mực chú ý đến Dương Lỗi, hơn nữa Dương Lỗi căn bản là vô phương phát hiện điều đó. Bởi vì Liên Nhã Như có cầm giữ một kiện tiên khí. Tiên khí này là một mạch gương. Chiếc gương côn lôn kính có khả năng theo dõi bất luận kẻ nào. Ta còn biết ngươi có các nữ nhân khác. Hoàng Dung, Lý Tuyết Mai, Lý Thu Vận, Mục Niệm Từ, Tạ Đạo Thanh, chuyện gì của ngươi đều không lừa được ta. Liên Nhã Như cười ha hả nhìn Dương Lỗi. Nghe được lời của nàng, Dương Lỗi lập tức cảm giác sau lưng lạnh cả người. Ngươi làm sao biết? Dương Lỗi nhìn nàng mà hỏi. Làm sao ta biết? Ngươi đây cũng đừng quản. Liên Nhã Như thấy Dương Lỗi căng thẳng như vậy thì không khỏi cười. Một tiếng cười này, làm ngay cả Trăm Hoa cũng đều thất sắc, khiến cho Dương Lỗi cũng là ngẩn ngơ. Không nghĩ tới dáng vẻ nàng cười rộ lên, lại xinh đẹp động lòng người như vậy. Hừ. Mà lúc này, Tiêu Tiêu thấy dáng vẻ thất thố của Dương Lỗi thì khẽ hừ một tiếng không vui, lúc này mới khiến cho Dương Lỗi tỉnh táo lại. Dương Lỗi xấu hổ gãi gãi đầu. Liên sư thúc, là Tiểu Ngọc nói cho ngươi sao? Dương Lỗi nhìn Liên Nhã Như mà hỏi, không đúng, Tiểu Ngọc không có khả năng nói cho ngươi, chẳng lẽ là Tiểu Vũ tỷ? Điều này cũng không có khả năng. Liên sư thúc, ngươi không phải Liên sư thúc, không phải sư phụ của Tiểu Ngọc, ngươi rốt cuộc là ai? Lúc này Dương Lỗi sắc mặt đại biến. Hắn kéo Tiêu Tiêu sang một bên, cực kỳ cảnh giác nhìn thiếu nữ trước mắt. Thiếu nữ này không có khả năng là Liên Nhã Đình, bởi vì khí tức không giống. Ta không phải Liên Nhã Đình, vậy ta là ai? Liên Nhã Như nhìn Dương Lỗi với gương mặt tươi cười. Đối với việc Dương Lỗi có thể nhận ra bản thân không phải là tỷ tỷ Liên Nhã Đình, thật sự nàng cũng không có quá nhiều kinh ngạc mà chỉ là nhìn một chút, xem hắn có thể đoán ra bản thân là ai hay không. Đương nhiên điều càng muốn hiểu cho rõ chính là, sau khi hắn biết chính mình không phải tỷ tỷ Liên Nhã Đình thì sẽ làm như thế nào. Dương Lỗi bị nàng hỏi như vậy, trong đầu chợt lóe lên một đạo ánh sáng. Chính mình thật sự là ngốc đến chết, lại quên bén ngay cả chuyện chính mình có giám định thuật. Chỉ cần chính mình xem xét như thế, vậy chẳng phải là sáng tỏ hay sao? Vì vậy Dương Lỗi đối với Liên Nhã Như liền quét một tia giám định thuật. Những tin tức về Liên Nhã Như lập tức xuất hiện toàn bộ ở trong đầu Dương Lỗi. Liên Nhã Như, muội muội của Liên Nhã Đình, tu vi lại cũng là cảnh giới bát quái ngưng thần, đúng là khiến cho Dương Lỗi kinh ngạc không thôi. Thế nhưng điều khiến cho Dương Lỗi tò mò chính là, làm sao nàng biết chuyện về Hoàng Dung? Liên sư thúc, ngài là sư thúc muội muội của sư phụ Liên Nhã Đình của Tiểu Ngọc. Các ngươi có vóc người thật là giống nhau như đúc. Nhưng mà ngươi tìm ta có chuyện gì không? Dương Lỗi đã biết thân phận của Liên Nhã Như, nên thật sự cũng không còn căng thẳng như thế. Vì vậy hắn nhìn Liên Nhã Như mà hỏi với vẻ mặt dễ dàng. Ngươi nhanh như vậy đã biết rõ ta là ai? Không đúng, thân phận của ta, ngay cả Tiểu Ngọc và Tiểu Vũ, thậm chí ngay cả Cổ Tĩnh nha đầu kia cũng không biết.
Mà ngươi làm sao biết? Liên Nhã Như cũng là cực kỳ tò mò. Thân phận của mình, đó là rất ít người biết đến, mặc dù là trong Huyền Cơ môn, thì số người biết cũng là cực kỳ ít ỏi đến đáng thương. Ha hả, Liên sư thúc, ngươi muốn biết sao? Nếu như muốn biết thì cũng dễ dàng. Chỉ cần Liên sư thúc ngươi nói ngươi làm sao biết chuyện về Dung Nhi bọn họ để trao đổi. Ta sẽ nói ra ta làm thế nào biết chuyện về sư thúc ngươi cho ngươi hay. Lúc này tảng đá lớn trong lòng Dương Lỗi đã rơi xuống, nên hắn cũng không còn căng thẳng nữa. Trong lòng hắn biết rõ ràng, Liên Nhã Như tìm đến chính mình là vì cái gì. Mặc dù không rõ ràng lắm, nhưng điều có khả năng khẳng định chính là, nàng không phải tìm đến chính mình gây phiền toái là được rồi. Hảo, nói cho ngươi cũng không sao, đây là pháp bảo của ta. Ta nhìn thấy chính là từ mặt gương này. Liên Nhã Như xuất ra một chiếc gương đồng cổ, gương đồng này có phong cách cực kỳ cổ xưa. Đương nhiên, mặt gương đồng này và gương đồng bình thường tự hồ không khác nhau bao nhiêu, xem ra chỉ là gương đồng bình thường mà thôi. Có điều sau khi Dương Lỗi dùng giám định thuật quét qua một lần thì cũng là kinh ngạc cực kỳ. Chiếc gương đồng này lại là một kiện tiên khí. Không nghĩ tới Liên Nhã Như lại cầm giữ một kiện tiên khí, đây là một kiện tiên khí đích thực. Đương nhiên nếu như chỉ là tiên khí như vậy, thật cũng không sẽ làm Dương Lỗi kinh ngạc như thế. Điều khiến cho Dương Lỗi kinh ngạc chính là tên của kiện tiên khí này. Côn Lôn Kính, món tiên khí này lại là Côn Lôn Kính. Đương nhiên nếu như là Côn Lôn Kính đích thực, chính mình chỉ sợ là không xem xét nổi. Mà sở dĩ Dương Lỗi hiện nay có thể xem xét thành công, bởi vì mặt gương này là phỏng chế phẩm của Côn Lôn Kính. Nói cách khác, đây là một chiếc Côn Lôn Kính, Côn Lôn Kính đích thực chính là một kiện pháp bảo bẩm sinh. Mà cái gương này chỉ là một kiện tiên khí mà thôi, một kiện tiên khí cao cấp.